Sương trở mình, trăng lênh láng cuốn theo khí lạnh thốc lên cầu thang, tràn vào căn buồng nhỏ bé xíu của tôi. Ngày thứ tư, tôi được ở bên gia đình nhỏ của mình. Một ngày mai nữa, tôi sẽ lại về quê với bố. Bà nội biết tôi sắp về nhà chồng thì dặn dò tôi rất nhiều trong bữa ăn. Mẹ con, bà cháu quấn quýt mấy ngày, tiếng cười chật cả nhà. Bà cứ nắm chặt đôi tay gầy của tôi mà xoa xoa. Không được cãi người già, không được ngủ dậy sau người già. Không ưng cái bụng thì cũng phải cười. Cái đầu nghĩ không tốt là tự mở cửa cho con rắn độc chui vào bụng mình. Mày làm vậy là không tốt bao nhiêu rồi mày à. Con biết nghe lời mà, con lớn rồi. Êm nhìn tôi. Mày à, bỏ cái lời êm giá vào cái đầu mày đi. Những lời người lớn nói không bao giờ làm chật chội cái đầu mày đâu. Tối nay người tôi mệt như cái cây nhổ đứt rễ rồi đem trồng lại. Tôi xin bà và êm đi nằm trước. Trăng và sương vẫn quấn vào nhau, tưới lên ngọn cây trám già, lênh láng xuống cả nửa sân. Thương nhau thì mở cửa, chẳng cần đèm tìm nhau. Bước chân mềm hơn gió, rượu chẳng làm người say. Tim tôi nhói lên một cảm giác kỳ lạ, như xót xa, như cố chấp. Cái người này lạ thế chứ. Lúc chiều tôi đi từ nhà chú Ninh về thì gặp người ấy. May à, cơm người Kinh không ngon à? Sao gầy mãi mà không chịu lớn thế? Tôi cứ im lặng mà đi. Khi còn một con dốc nữa là về đến nhà, thì người ấy nắm tay tôi mà kéo lại. May à, cơm người Kinh không ngon à? Sao gầy mãi mà không chịu lớn thế? May, nói cho tôi nghe, May khổ lắm đúng không? May đã hối hận chưa? Tôi không khổ, tôi không hối hận. Tôi đã nói là không khổ đâu. Anh đi tìm người có học mà lấy làm vợ đi. Tôi nhớ lại lần cuối khi gặp anh Phong ngoài bờ suối. Tôi đã cố hét lên rằng: sao anh không bảo bố mẹ lên nhà May? Anh không nói gì, chỉ thúc mạnh chân vào hông con ngựa mà vọt qua tôi. Hôm nay anh còn nói tôi có hối hận không? Con người anh lạ thế chứ. Tôi làm ma nhà người Kinh rồi, tôi không được hối hận. May, sao lại gầy thế này được chứ? Bụng tôi như ai mang muối vào mà sát trong đấy. Tôi cứ lẩm lũi bước trong cái im lặng như muốn vỡ ra. Tôi chỉ nghĩ trong đầu thôi chứ không nói ra. Trời lạnh thế này ốm mất thôi. Trăng vẫn cứ quấn vào xương mà chảy tràn khắp sân. Ây da, cái thằng trai này làm thế này không nên rồi. Êm thở dài, đặt tay khe khẽ lên bụng tôi. Lâu lắm tiếng khèn ấy mới chịu rời đi. Tôi nhẹ nhàng trở dậy, xuống cầu thang đến cuối vườn. Cái hố giữa vạt cỏ tôi đã đào từ chiều. Tôi ngồi xuống, ghé vào miệng hố mà nói những lời không nên để người khác nghe. Mày không thương anh Phong, mày không nhớ anh Phong. Cây đầu mày không được nghĩ những điều mà người đàn bà ở bản này chưa bao giờ được phép nghĩ. Đêm xoay tít, tôi òa lên nức nở giữa đêm. Những lời nhớ, lời thương và cả những giọt nước mắt tôi vứt xuống tận đáy cái hố sâu này rồi. Tôi cẩn thận lấp đầy đất đến miệng hố rồi quay vào nhà. Tôi giật mình khi chạm vào bàn tay lạnh ngắt của Êm. Tiếng thở dài nhẹ như cố nén lại. Tôi im lặng đặt tay vào cái bụng và suýt reo lên. Hình như vừa có một sự chuyển động rất khẽ trong cơ thể tôi. Sáng, Sương đeo vòng bạc quanh cổ núi. Tôi bị Êm cấm không cho ra suối lấy nước nữa. Mai tôi về với bố. Êm đang đảo xôi trong chõ xôi thơm phức. Gói một gói to để tôi mang sang nhà cho chú Ninh. Tôi thích đi trên con đường gồ ghề sống trâu. Tôi bước khẽ từng bước. Tôi nhớ con nhện ở buồng của tôi dưới nhà chồng. Bọc trứng của nó không biết đã nở con chưa. Nắng sớm bồi hồi chạm vào nụ lê đang ấp nở, phả hơi xuân nồng nàn trên khắp các dãy phố núi. Trong buổi sớm tinh khôi, tôi thấy chú đang chẻ củi.
Thím giẫy đám cỏ để gieo hạt cải nương. Đàn gà con lích thích, con mỉ chạy chân trần quanh đó. Tôi thấy má thím hồng lên. Người trong bản tôi thương nhau như những đốt ngón tay. Chú về mọi người trong bản cùng đến. Đàn ông sửa lại mái nhà dột. Đàn bà mang cho cây nồi, cho bát nếp nương, cho con gà. Người già mang cho chú lợi hay ấm áp quanh bếp lửa. Tôi đặt gói xôi lên cái chạn cũ. Thím nhìn chú rồi lại nhìn tôi. Thím cười, nụ cười như cánh ban nở sớm. Lâu lắm rồi tôi mới thấy nụ cười của thím. Chú tôi ngày trẻ đi cùng mấy người trong bản làm thuê cho chủ thầu người Kinh. Cái đường to liên tỉnh, liên huyện. Đường càng xa chú càng ít về bản. Gặp thím trong một lần chú được ông chủ thầu người Kinh cho đi liên hoan cùng trong bản Nậm Nang. Thưa các anh, hôm nay bản em được hân hạnh đón tiếp các anh. Bản em có rượu men lá, gà chạy đồi. Xin được mời các anh. Nào, nâng lên, xin được mời. Mỗi mâm còn có một cô gái trẻ trong bản. Tay rót rượu, miệng cười tươi, mắt liếc nhìn, váy thơm ngát hương rừng. À, em thì không được nói khéo, em xấu xí. Các anh không chê, em xin được uống cạn trước. Cạch khẽ, cười khẽ, ực khẽ. Người chứ có phải đá đâu mà từ chối được. Có ưng cái bụng, cho tôi lấy làm vợ không? Nếu ưng, tôi cho tiền nhiều về mời mo làm ma khô cho ải. 15 tuổi, biết đỏ mặt, biết uống rượu là biết làm vợ rồi. Thím gật đầu. Ông bà nội phải bán trâu, bán ngựa và nhiều dê mới đưa được thím về làm dâu. Cưới được thím rồi, chú không đi làm theo người Kinh nữa. Thím đẹp, nhưng mặt lúc nào cũng buồn như cái cây khô đang cháy bị dội nước. Sáng hôm sau, ngày đầu tiên chú có vợ, chú đá cây ang gỗ uịch huịch. Mày làm con vợ ngoan đi, mày không phải đi lấy nước, không phải tra hạt ngô, không phải lên núi đuổi đàn dê, tôi làm hết. Mày cứ nằm im như cây gỗ dưới suối thế, thì mày đồng ý lấy tôi làm gì? Mày nằm mà tôi phải lật mày như hòn đá núi. Tôi làm thằng chồng mà phải cướp yêu con vợ mình. Mày không phải là con vợ ngoan. Thím vẫn lầm lũi làm mọi việc. Đêm chú vẫn phải vần thím như vần cái cây gỗ nằm im dưới suối, như vần hòn đá nặng ngược dốc. Một chiều khi ông mặt trời đỏ như máu khuất sau dãy núi, chú lôi thím và một người đàn ông lạ về trước sân nhà. Thím tôi mắt loang loáng ướt, hai tay ôm chân chú mà khóc. Chú trói người đàn ông lạ vào gốc trám dưới chân cầu thang, tuột phăng cái quần ra, đổ một ống mật ong rừng vào giữa hai chân người ấy. Mặt chú như con dao chọc tiết lợn. Thím vẫn ôm chân chú mà khóc. Người lạ kia bị trói vào gốc trám, mặt cúi gằm, tóc bù xù, im lặng. Đàn kiến lửa ngửi thấy hơi mật, bắt đầu bò ngang dọc. Người đàn ông lạ bắt đầu chỉ trỏ, ban đầu chỉ ngọ nguậy khe khẽ. Sau một lúc thì mặt đỏ lên, một lúc lâu nữa thì kêu gào, rồi cuối cùng là van xin. Mày chặt chân tao đi, cái chân mày không làm nên tội, tao không chặt được. Mày chặt cái tay tao đi, cái tay mày không có tội mà. Cái nào gây nên tội, tao phạt cái đó thôi. Đàn kiến từ cây trám bò xuống mỗi lúc một đông. Đàn kiến dưới đất bò lên còn đông hơn. Hai đàn tranh nhau dè chừng nhau. Những con kiến tướng to nhất đàn cũng bỏ tổ bỏ lên bỏ xuống, tìm cái ngọt của mật mà tranh giành chí chóe loạn xạ, chẳng để ý gì đến xung quanh. Đau quá! Tiếng van vỉ của người ấy khiến thím tôi dám đặt con dao ngang cổ mà hét lên. Mày không thả người này ra, tao không làm ma nhà mày nữa. Chú sợ thím làm cái việc mà xưa nay là điều cấm kỵ trong dòng tộc, trong bản. Không được rồi, thím dám làm thế, chú sẽ mất vợ đấy. Bao nhiêu con dê, cả trâu, cả tiền dành dụm nhiều năm mới đổi được thím về. Chú cởi trói cho người đàn ông lạ, bắt thím hứa sẽ làm con vợ ngoan. Thím gật đầu lia lịa. Người kia được thả ra với lời hứa không bao giờ được gặp lại thím nữa. Người đàn ông lạ kia là người yêu của thím, yêu thím, thương thím. Nhưng người ấy không có ải. Người ấy được sinh ra từ người êm,
như một cái măng lợn bỏ hoang. Nên nhà thím không cho lấy. Nhà thím nghèo, ải thím cũng chết hơn 1 năm, không có tiền làm ma tươi. Lúc lấy chú có tiền, nhà thím mới làm ma khô cho ải. Sau ngày ấy, thím làm người vợ ngoan, nhưng cả ngày vẫn cúi mặt không cười với chú. Cuộc sống của thím không bình yên khi chú bị cây anh túc dỗ lời ngon ngọt. Chú cai nhiều lần, nhưng lần nào cũng tái nghiện. Sau bao nhiêu năm, tôi mới thấy chú và thím cùng cười. Cây mận cuối vườn rắc lấm tấm những nụ nõn trắng tinh trên cành khẳng khiu. Nắng rỉ rả đổ mật gọi những chồi non đang cựa mình thức giấc. Chú nghỉ tay bổ củi. Tôi chào chú để sáng mai về lại nhà chồng. Chú nói mai đưa tôi xuống bến xe. Tối êm gói cẩn thận gạo nếp, thịt sấy để mai tôi mang theo về nhà chồng. Bà nội lại dặn dò: mày à, không được tự mình vần hòn đá to ngăn cách mọi người. Mày phải ăn lời người lớn. Người lớn chỉ muốn tốt cho mày. Chỉ có lười mới chết, chứ làm việc không chết được. Cái ngạch chắn cửa buồng tôi đã bung ra. Cái vạch còn sót lại vẫn in dấu thời gian. Bóng trăng rơi xuống đúng chỗ đó, nằm yên bên tôi, dịu dàng. Đêm nay không nghe tiếng khèn nữa. Ngày mai tôi sẽ mang cả hương rừng về với bô. Những khóm tóc tiên tôi trồng dọc hai bên ngõ chắc đã bén rễ. Sương đêm trở mình, trăng rót từng luồng hơi lạnh qua cửa tràn vào buồng. Sáng mai tôi trở về với bô. Chồng tôi không lên đón, tôi sẽ tự về. Nằm cạnh tôi, êm nén tiếng thở dài, lo lắng hỏi tôi: May, đi một mình có được không May? Cái đường về nhà chồng xa quá. Con lớn rồi mà, con có thể đi xa hơn thế nữa mà. Không cần ai phải đi cùng đâu. Em đừng lo nhé. Mày lên một mình, lại về một mình. Mày nói em chồng mày thương mày. Lời nói có thật không May? Thật đấy, con nói thật mà. Thế sao chồng mày không lên đón đứa vợ nó? Thế mà gọi là thương à May? Chồng con bận đi làm mà. À, bận đi làm quan trọng hơn thương con vợ, hơn thương đứa con trong bụng mày. Thế có bận được không? Mày sắp thành người có cái bụng không tốt rồi May à. Tôi im lặng quay vào trong. Giọt nước mắt lặng lẽ bỏ ra vỡ dưới gối. Cái xót xa trong êm như hực lên, giống bước chân con ngựa bị nhốt lâu ngày. Nhưng êm cố nén lại, dồn vào cái ôm ngang người tôi. Tối qua con thấy cái bụng động khẽ em à. Đứa con sẽ làm mày khó ở đấy. Tôi chẳng thấy thế. Hàng ngày tôi theo từng sự chuyển động lạ lẫm diễn ra trong cơ thể mình với cái tò mò, háo hức và yêu thương. Có lẽ vì quá thương làm em quên cả lời vẫn dặn tôi. Nghĩ xấu người khác là tự vần hòn đá ngăn cách mọi người. Tôi quay lại, dụi đầu vào ngực em mà cố hít hà cái mùi khói, mùi nếp thơm, mùi đá núi, cả mùi của vạt cỏ đang cháy dở. Một ấm nóng chui qua áo mỏng, ngấm vào vai tôi, vỡ ra bỏng rát, ngực êm rung khe khẽ. Sáng tôi trở dậy đã thấy bà nội và em đang cẩn thận buộc lại cái làn đỏ mà hôm qua bu đựng quả cho tôi mang về nhà. Tôi bước nhanh qua phay cốc xuống sàn, dựa lưng vào gốc trám già, kệ cho nước mắt đuổi nhau bỏ ra. Bao lâu nữa tôi mới được trở về ngôi nhà nhỏ mà chật chội tiếng cười mấy ngày qua. Thương cây lê đang bung hoa trắng muốt, gồng mình dâng hiến một mùa quả ngọt. Thương cây trám già cẩn mẫn, gom tiếng chim mỗi mùa xuân để bà nội tôi, em tôi được vui hơn trong cái heo hút của đại ngàn này. Thương hòn đá to, suốt mùa đông với cái lạnh đến mòn cả rêu mà mỗi đêm vẫn cẩn mẫn để người và đá cùng những cơn gió mùa từ đỉnh núi đưa tiếng khèn vụng về vào gian buồng nhỏ. Nhưng bị tôi đẩy ra, ngã xuống 9 bậc cầu thang vỡ vụn.
Thương con chó nhỏ mỗi sáng, chỉ cần nghe tiếng nhấc ống nước là hăm hở chạy trước. Cái mũi đen bé xíu khẽ rung lên vì lạnh. Con đường lên nương mỗi sáng, sương lập lệnh trôi ngang mặt người. May à, thương cái nhà quá à. Thương thì cũng phải về nhà chồng thôi, không được làm đứa vợ hư đâu. Nhanh lên May, không lát nữa muộn xe. Chú Ninh sang đưa tôi đi. Tôi ngẩng lên giữa cầu thang, mắt êm tôi cũng đỏ hoe. Chị dâu à, con May lấy được thằng chồng nhiều tiền như nước suối mùa lũ, muốn chảy đi đâu mà chẳng được. Bà nội tôi, êm tôi, chú tôi và mọi người trong bản vẫn nghĩ con May lấy thằng chồng nhiều tiền như nước lũ, không cần làm gì, cái đầy đủ khác về nhiều. Chị dâu lại muốn nó suốt đời nắm đuôi ngựa mà xuống núi à? Bà nội cố ép tôi ăn hết nắm xôi, cầm tay gầy của tôi mà xoa, mà nói những câu hệt như quy tắc. Chỉ có lười mới chết, làm thì không chết được. Mày phải biết việc nhà, biết việc ngoài vườn, biết cái lý lẽ nữa. Bà ngồi hơ tay, nước mắt bà tôi như suối mùa cạn, chưa kịp rỉ ra khỏi khóe mắt đã bị lửa hong khô. Em quấn lại cái khăn trên cổ tôi, ngồi xuống ngang mặt với bụng tôi. Đứa cháu ngoại à, giữ chặt cái vía để được khỏe cái chân, mạnh cái tay, sáng cái mắt, tốt cái bụng nha. Tôi đi như chạy xuống bậc cầu thang, tiếng khóc như bị nhốt trong cái ống hàng ngày lấy nước, xóc lên thành tiếng, rồi đổ ra mảnh sân trải đá răm lạo xạo. Xuống hết con dốc kia là đến nhà người chở xe ôm. Chú Ninh xách đổ cho tôi vẫn im lặng. Chú ngồi xuống. May à, lên đây chú cõng, cái chân mỏi quá mà. Tôi bỗng thèm được ngồi lên lưng chú như những ngày bé. Ải thường cõng mỗi khi tôi ốm. Bà nội tôi, êm ải tôi và cả chú tôi vẫn coi tôi là con nhỉnh, con bé. Tôi đi chậm lại, nhìn những ngôi nhà sàn nhỏ như cây nấm xa dần. Sương vẫn đeo vòng bạc quanh cổ núi. 15 phút nữa xe mới chạy. Tôi giục chú về luôn cùng chú xe ôm. Mày lên xe chú mới về được chứ. Cái chân chú quen leo dốc rồi. Làm sao để mày ở đây một mình được? Tôi dúi vào tay chú tờ 500.000. Chú vung mạnh như hòn than rơi vào tay. Ây da, cái đứa cháu này, mày gầy thế phải để tiền mà ăn vào nhiều chứ. Chú khỏe, thím mày khỏe, làm ra ngô lúa được mà. Chú cầm cho cháu vui, tiền chồng cháu làm như nước suối mùa lũ thôi. Tôi cố nài nỉ. Không được đâu, cất đi, xe đến rồi đấy. Cho con bé gầy này ngồi cái chỗ tốt nhất nhé. Tôi trả thêm tiền cho mày. Trong bụng nó có đứa cháu của tôi, nó phải ngồi chỗ tốt đấy. Chú đưa một tờ tiền nhảo nhĩ cho chú lái xe. Tim tôi nghẹn lại. Tôi cúi mặt xuống mà lau giọt nước mắt chưa kịp vỡ ra. Tôi ôm lấy chú, khéo léo cho tờ 500.000 vào cái túi vải đeo bên hông. Ánh nắng đã vàng ruộm. Chú nắm vai tôi mà lay nhẹ. Tôi cởi khăn quàng cổ đưa cho chú mang về cho thím. Chú cười, tôi cũng cười. Nắng cũng lấp lóa cười. Buổi trưa xe dừng nghỉ ở Phú Thọ. Tôi dở nắm xôi ra ăn, uống nước và mua mấy quả táo chua để ăn cho bớt mệt. Nắng vẫn chưa tắt hẳn thì tôi về đến quê. Chị đã về đấy ư? Bu tôi, là bu tôi thật đấy. Sao bu biết con về mà ra đón? Hôm đi, chị bảo với bu, 1 tuần là về. Sách nặng thế này, bu không ra đón, chưa chắc biết gọi xe về nhà. Bu lại giống bà nội, giống em và giống chú tôi, coi tôi như là trẻ con. Lạ thế chứ. Bu dành xách cái làn, trong đó có gạo nếp, có thịt sấy em gói cẩn thận, xếp vào từ tối qua. Cái túi quần áo của tôi bu cũng xách. Bu đi như chạy mà luôn miệng nói. Đi nhặt nha, kẻo ngã thì khôn. Ra đến nơi có xe ôm, bu nói. Ngồi sau bu nha, ôm chặt vào bu nha. Anh xe ôm nói để tôi ngồi giữa. Bu lấy tay phủi mông quần xoèn xoẹt rồi nói. Nhạc chồng con mắt đáng chăm, má lúm đang trục,
Hàm răng đáng nghìn. Đây là con dâu đấy nha. Dễ để nó ngồi sát vào lưng anh. Anh sẽ ôm cười. Con dâu Bu ôm thì con lấy 1.000. Bu ôm là con lấy 3.000 nhá. Bố anh, tưởng nhõn anh biết lái xe phải không? Tôi kéo tay Bu. Anh thông cảm cho Bu em. Bu hứ một tiếng rồi nhổ bãi nước chậu xuống đất. Tôi ăn muối còn hơn anh ăn cơm. Đừng có bỡn với tôi. Ngồi sau Bu, tôi thấy mùi ẩm chậu thuốc, mùi cám xay, cả mùi của những nhọc nhằn tần tảo. Về đến ngõ, con mốc nhảy lên người tôi mà mừng quính. Nó nhơn nhơn chạy lăng xăng. Bu tôi quát nó. Nhân với chó liếm mặt đấy phải không? Vào ngay, bẩn hết áo chị rồi. Bày làm cháu tao đau. Tao gọi lão Vạn, bán cho người ta riêng mẻ mắm tôm thì bỏ bố. Những khóm tóc tiên đã bén rễ, mầm hồng nở ra chùm hoa thơm phức. Tôi nôn nao một cảm giác thân thương đến lạ. Chị mệt lắm phải không? Có quả bưởi hôm qua Bu mua, gọt ra mà ăn. Bu chất mải nổi nước lá, tí nướng quả bổ kết, đổ nửa ra gội đầu, nửa pha nước tắm cho nhẹ người. Biết chưa? Bu nấu tí là xong cơm. Tôi ngồi sát Bu. Bu tôi khẽ khàng đặt tay vào cái bụng vẫn lép của tôi như sợ đau. Giống bà cũng mệt phải không? Tí ăn cơm xong đi ngủ sớm chả mệt nhá. Bà tới chắc nghe tiếng Bu tôi rộn ràng thì bế cháu sang. Còn cái mày đã về đấy hả? Gớm, đi có tuần mà tôi thấy cũng lâu lâu là. Bu chị nhớ đáo để đấy chứ. Bu tôi ở nhà một mình có hàng xóm, tôi cũng bớt lo hơn. Tôi lấy kẹo cho cháu nội bà tới. Bu tôi cười nói. Còn cái mày nhà tôi chẳng ngén ngẩm gì sất. Nó thương tôi nên cứ khỏe. Bà ngồi đây chơi nhá. Tôi nấu nồi cơm cho con bé May tắm táp rồi ăn luôn. Chắc hai mẹ con nó đói nẫu ra rồi. Sáng tôi mới mua được mớ tép sông, kho mới khê khô. Món mà con cái mày thích ăn đấy. Tôi chơi với cháu bà tới một lúc thì Bu giục tôi gội đầu. Nước lá hương nhu, lá bưởi Bu nhặt từ trưa. Bu tôi nướng quả bổ kết, vò vào chậu nước lá, bỏ bã và lấy gáo rửa múc từng gáo mà khe khẽ rội. Bu để con gội. Hẵng yên nào, Bu gãi cho. Bu gội đầu cho tôi, từng gáo nước hơi nóng, bỏng rát, tay Bu gãi. Tôi bảo đau mà Bu vẫn liên tục hỏi. Đau phải không? Đau mới sạch. Bu coi cái sự chăm sóc tôi như là niềm vui hay nhiệm vụ của Bu vậy. Mặt tôi phụng phịu, Bu vẫn gãi, vẫn hỏi. Nước nguội chưa? Đau phải không? Đau mới sạch. Tôi tắm xong, ăn cơm xong, Bu băm bèo, tôi rút rơm nấu cám lợn. Bu nói vọng vào bếp. Chữa chồng nón thúng quay thao, chồng rồi nón rách, quay nào thì quay. Dậy chở đi, thế đi đâu phải ngồi xe ôm, thì ngồi xa cái bọn hóm mới ra, biết chưa? Tôi vừa buồn cười, vừa thương Bu quá. Bu giục tôi đi ngủ, tôi cũng mệt nên nằm sớm. Tôi nhìn lên cửa sổ tìm con nhện ôm bọc trứng, không thấy nó đâu cả. Chắc bọc trứng của nó đã nở con. Tôi ôm gối ra định xin ngủ với Bu. Tối nay Bu không nhặt đỗ làm tương. Bu đang áp cái áo bé xíu lên mà hít hà. Mấy cái bao tay, cái mũi nhỏ, chắc mấy cái quần láng rộng thùng thình, Bu đã khâu xong. Nhìn thấy Bu, những bất an và hoài nghi về cuộc sống không vui của tôi bỗng vơi đi quá nửa. Đã 2 tháng, chồng tôi và thầy tôi vẫn chưa ai về. Những cơn gió xe sắt hun hút lúc nửa đêm làm tôi tỉnh giấc. Một nửa giường tôi vẫn nằm lạnh ngắt. Tôi nhìn dậy nhìn bóng mình đổ dài trên vách. Bên ngoài Bu chở mình khe khẽ. Lúc ở với em thì nhớ Bu. Lúc về với Bu rồi
lại quay quắt nhớ bà nội, nhớ em. Mầm sống bé bỏng trong tôi đã có những cử động đầu tiên. Tối qua ngồi ăn cơm bu nói: nhẹ đến 2 tháng rồi, thằng Hưng chưa về nhỉ? Chắc nay mai thế nào, thầy con nhà nó cũng về. Chắc bu cũng mong thầy về. Những ngày chưa có tôi, hàng đêm bu tôi cũng đau đáu khắc khoải thế này. Tôi và chồng tôi không có tình yêu, nhưng cả đêm dài đằng đẵng, đêm nọ nối đêm kia, khiến tôi cũng đau đáu mong chồng. Tiếng mèo gào nửa đêm khiến tôi thức giấc. Hai tiếng gào đau đớn quằn quại quấn vào nhau. Con mèo đực lại cào nhớm máu lưng con mèo cái, làm cái chuyện vợ chồng mà đau đớn đến nhường ấy. Tại sao cứ tự mình dâng hiến để thân mình tơ tướp mà vẫn nhớ như một sự mang ơn? Mồ hôi tôi rịn ra, tiếng mèo vẫn gào thê thiết. Tôi nhìn ra khoảng sân, nơi mảnh trăng cuối tháng bị vỡ một miếng, vẫn đòng đành rót cái ánh sáng mụ mị xuống. Tôi rừng rực nóng, chỉ nghe tiếng một con gào thống thiết, con còn lại kêu gừ gừ, như vỗ về, như dọa dẫm. Mặc kệ tiếng vỗ về hay dọa dẫm kia, con mèo cái vẫn thét lên. Nó đau đớn quá, hay đang tận hưởng cái thú tận cùng của hoan lạc. Tôi muốn bị một vết cào giữa lưng tơ tướp máu, cái hừng hực xấu xa cứ trồi lên ập xuống, bập bồng như nồi cơm sôi chưa kịp mở vung. Tôi cởi áo. Tôi nhớ đến ngày học ở trường nội trú, những đêm mùa hè học khuya, nóng quá ngủ không được, tôi trở dậy ra ngoài. Có một đêm tôi bàng hoàng thấy trên đám cỏ sát mép rào một bóng người trần trụi hùng hục trên tấm thân trắng lốp. Mưởi, bạn học cùng với tôi, đêm nào cũng trườn ra khỏi giường hệt như con mèo hoang kia. Khi về Mưởi cũng rã rượi, mệt mỏi và đau đớn. Sáng hôm sau trên đường từ ký túc xá lên lớp, qua bãi cỏ non mịn màng, mắt tôi chạm thấy tấm ni lông nhơ nhớp xách một góc, nằm hấp hối sát bờ rào. Tôi cứ để áo trong giường mà khe khẽ đi ra ngoài. Trăng vẫn quấn vào sương, rắc cái thứ ánh sáng nhờ nhợ xuống sân. Sát mé bể nước mưa một quầng tối, tôi vụt những gáo nước vá lên mặt, mặc kệ những giọt tủi hờn lã chã rơi. Mãi khi cảm nhận cái lạnh cắt da của gáo nước lạnh, tôi mới vào buồng. Tiếng mèo đã im lặng, chỉ còn tiếng gió rít khe khẽ. Tiếng gáy cụt ngủn của những con gà bà tới làm cái hừng hực trong tôi lễnh loãng trườn theo những cơn gió ngoài cửa sổ. Trời sắp sáng, tôi dậy thì Bu đã đi chợ từ lâu. Một bát cơm nếp Bu nấu với lạc phần tôi bữa sáng, được úp trong cái rổ nhỏ trên nóc chạn gỗ. Cám lợn Bu tôi cũng xách ra chuồng. Nghe tiếng động, hai con lợn chồm chân trước lên thành chuồng mà la hét như bị chọc tiết. Tôi thương nó lạnh, nên thường rút rơm đun một ấm nước pha cám cho nó ăn. Lũ gà chưa được thả chí chóe mổ nhau. Bọn gà con bị xô đẩy kêu liếp nhiếp. Gà mẹ lục tục dỗ dành. Con mốc lẽo đẽo theo tôi từ chuồng lợn ra chuồng gà. Cái đuôi ngoáy liên tục mỏi cả mắt. Tôi làm xong mọi việc thì nắng đã tràn khắp nơi. Tôi sang nhà cô Hảo chơi với con bé nhà cái Hoàn. Con Mốc chạy trước, một đoạn lại đứng lại thăm dò xem tôi rẽ lối nào. Đường làng tôi được lát gạch nghiêng sạch sẽ. Cứ mỗi đứa gái lấy chồng lại phải mua 200 viên gạch để lát đường đi. Bu tôi bảo, nhà có điều kiện, có khi người ta nộp cả 500 viên đấy chứ. Con bé nhà cái Hoàn đã biết hóng chuyện ẩu ơ. Cô Hảo bận đi làm ngoài đồng. Hoàn không được khôn, nhưng biết nói chuyện, biết cả ru con. Hình như khi làm mẹ, người đàn bà nào cũng bộc lộ hết thiên chức vốn có của mình. Người bạn tôi coi việc sinh con của phụ nữ là một việc lớn trong gia đình. Đứa trẻ được đón với nhiều nghi lễ. Ngoài bà đỡ ra còn có một bà đón. Bà đón hội đủ những điều tốt. Cái bụng tốt, cái tay khéo, cái chân khỏe,
leo được nhiều con dốc không mỏi, cái miệng hay cười, gọi là mẹ Hặp. Người đầu tiên đón đứa trẻ từ tay bà đỡ. Một cái nong nhỏ được chuẩn bị sẵn, đặt cạnh bếp lửa. Đứa trẻ được đặt vào nong, đầu quay ra ngoài, chân quay vào bếp lửa. Đặt con vào nong này, con sẽ nhanh dài, nhanh rộng. Sau này lớn, cái chân leo dốc đến già không mỏi, cái lưng cong như cái nong vẫn khỏe. Bà nội là người đọc những điều giáo huấn đứa trẻ khi làm lễ đặt nong. Chân đứa trẻ quay vào bếp lửa, để nhau thai của mẹ mau ra. Người mẹ đẻ ngồi chứ không được nằm. Khi đã mẹ chọn con vuông, người mẹ là người đầu tiên cuốn tã cho con, để tình mẫu tử được gắn bó. Vừa ôm con, vừa hát cho con nghe. 5 ngày thì người mẹ được làm lễ rời bếp lửa. Một mâm lễ nhỏ đặt ngay cạnh bếp, cầu thần bếp phù hộ cho con ngủ ngon, lớn nhanh. Nửa tháng đứa trẻ được mo cúng vía điệu, vía võng. Lễ gồm xôi, trứng gà luộc bóc vỏ và cá suối kẹp que tre nướng. Dây võng chắc du con ngủ ngon, dây điệu êm cho con ngoan trên lưng êm. Lễ cúng ma nhà được mo làm khi đứa trẻ 1 tháng tuổi. Lễ cúng gồm một con lợn luộc, xôi và cơm lam, 30 ma nhà lớn, 70 ma nhà chung, các ma nhà chú thím, cả ma không chân, không tay, không đầu, ma lớn, ma chưa biết khóc, biết đi, gọi nhau đến để cùng ăn con lợn to, ăn xôi dẻo. Vì những ngày qua, tiếng khóc làm kinh động ma. Nhà con dâu tôi người không sạch, làm ma nhà buồn. Cúng cho đứa con của tôi ngoan, cho con của tôi khỏe. Lễ cúng vía cho trẻ được mo làm khi đứa trẻ 3 tháng, gọi là lễ khoằn nọi. Lễ gồm có xôi, trứng gà luộc bóc vỏ và cá nướng. Ông bà ngoại của đứa trẻ sẽ chuẩn bị vòng bạc điệu cho cháu của mình. Lễ đặt tên được mo cúng vào lúc này. Xin một cái tên không ốm, một cái tên con ma rừng không nghe, con ma đường không biết. Cái tên dùng để gọi sau này cúng cơm gọi là Chư Một. Hoàn nhận ra tôi thì cười, ôm khư khư con bé. Cô Hảo đã không cho người ta nuôi. Trong nhà có tiếng trẻ, mọi người lớn như gắn kết nhau hơn. Bà ngoại đi đâu cũng có khi vơ vội nắm sải đất tắm cho con bé. Ông trước khi ra đồng cũng phải vứt cây cuốc ngoài sân mà chạy vào ngó con chó con một lúc rồi mới đi. Thêm một đứa trẻ, căn nhà rộn rã tiếng cười. Cô Hoàn gặp bu tôi ở đâu là mau mắn. Ghét lắm cơ bà ạ. Cứ ăn no là lăn ra ngủ, như con lợn con bà ạ. Bữa này cái miệng hóng chuyện nhiều bà ạ. Bu tôi khi đi cho mớ tôm mua của người đánh dưới sông lên bán buổi sớm, khi thì vài quả trứng gà. Bu vẫn nói: Sợi lợi trời cởi cho. Tôi và con Mốc về nhà, giặt xong quần áo của hai bu con thì bu về. Hôm nay bu đưa cho tôi một nắm kẹo vừng bọc trong lá chuối khô. Tôi bảo: Con lớn rồi, bu đừng mua quả nữa. Bu ngừng nhai trầu, nhìn con Mốc chứ chẳng nhìn tôi mà nói: Gớm chửa, nhớn ngày nào mà bu đi về chị cũng vạch thúng tìm quả. Lần nào bu cũng dặn: Cật đi, nhát ăn đủ 2 lượt sới, rồi hẵng ăn nhớ. Chiều đến bu nói: Xỏ kim cho bu, xỏ mấy cây dài, để bu khâu cho đỡ phải gọi chị. Bu lại khâu quần láng cho con đấy à? Con không mặc đâu, kệ bu, con không xỏ. Bố chị, tôi khâu tã, khâu áo cho cháu tôi, chẳng không kịp. Bu trải chiếu ra. Cái áo của con tôi bu cũng khâu từ vải áo nâu cũ của bu. Như biết tôi tủi thân, bu nói: Con trẻ phải mặc áo cũ mới mau nhớn. Sau này mặc đồ mới biết giữ không nhanh rách. Trẻ con mặc áo mới, vải cứng cọ vào da non lại đau. Biết chưa? Bu vừa xin được mớ tã cũ, mình dùng lại để lấy vía con khỏe mạnh, dễ nuôi. Bu khôi vải đẹp nhá. Sau này hết cữ rồi, bu đèn. Biết chưa? Thấy tôi vẫn phụng phịu, bu nhăn mặt lườm tôi. Bu nói phải nghe, biết chưa?
Không nghe thì tôi có bao giờ dám cãi đâu. Bu cắt áo cũ ra. Sao Bu không mua thứ gì mới cho con tôi? Bu lạ thế chứ. Bu không cho tôi vớt bèo, không cho tôi xách nước. Bu chỉ cho tôi quét nhà, quét sân và nấu cơm. Bu không cho ngồi xổm, không cho ngồi trước cửa nhà. Quét nhà xong không được dựng chổi ngược lên. Tối Bu vừa ăn cơm, vừa kể tôi nghe chuyện tại sao dân làng gọi hổ là ông 30. Ăn xong tôi rửa bát, Bu lại lựa đỗ làm tương. Bu bắt tôi đi nằm sớm. Tôi mon men định xin Bu cho ngủ cùng, nhưng Bu cứ khua đỗ lạo xạo trong mệt. Tôi lại vào giường một mình. Tôi sợ cảm giác nhìn cái giường rộng mãi ra. Tôi đang nằm nghe thằng chồng con Thạch Sủng kêu tăng tắc, dỗ con vợ nó xuống gần nền nhà để xem có con côn trùng nào lớ xớ bỏ ra không. Con vợ nó nằm sát mái nhà mà cái chồng nhem nhẻm. Chà xuống, xuống ấy tí nữa lại leo lên nhọc lắm. Anh tự nằm đấy mà rình, em ngủ nhá. Thằng chồng bất lực với con vợ hư, nó không gọi nữa, cần mẫn nằm im dọc mép tường mà rình. Vừa rình nó vừa hậm hực nghĩ. Nhạt, ông bắt được con gì ông cứ ăn tiệt, chả thèm phần con vợ lười biếng kia nữa. May ơi, May, thằng Hưng về. Hưng, sao về muộn mây? Ăn uống gì chưa? Tôi ăn rồi. Chồng tôi trả lời Bu và ngồi xuống bàn. Tôi mặc kệ con Thạch Sủng chạy ra ngoài. Anh có ăn gì không em nấu? Không, tôi ăn rồi. Bu nhìn chồng tôi. Chồng người ngon ngọt yêu thương. Chồng chị thô thiển giống phượng lưu manh. Bu kéo tay tôi. Bu chẳng im còn hất tay ra. Hoài hơi mà đấm bị bông. Đấm được bên nọ, nó phỏng bên kia. Còn cái mày nó không tốt chỗ nào. Mà mỗi lần anh về là mặt trầm rầm như đâm cót tóc thế hở? Bố giọng lấy được gái tơ. Đêm nằm mê mẩn như mơ thấy vàng. Anh về, anh bảo tôi mấy thầy anh lên nhà người ta hỏi cưới cho anh. Giờ anh không yêu, cũng phải thương lấy con bé. Anh là anh cứ chết với tôi. Ô hay chữa, tôi đã nói câu nào mà Bu nói như tát nước thế? Ấy là tôi cứ nói thế. Tôi vào giường nằm. Hai vợ chồng con Thạch Sủng đã về ôm nhau ngủ từ lúc nào. Tôi quay vào trong, nghe tiếng bước chân chồng tôi đi vào. Gian ngoài Bu tôi đã đi nằm. Con mèo đực đêm qua lại gào lên những tiếng thê thiết. Tôi nằm nép vào gần cửa sổ. Tôi không muốn, nhưng tim tôi vẫn như nhảy ra khỏi lồng ngực. Chồng tôi vẫn chưa biết trong tôi đang có một mầm sống. Tôi nói để được anh nhẹ nhàng yêu thương, hay không nói để hứng vài vết sức nhớm máu trên da thịt, đau đớn để có thể giết chết đi cái hừng hực mỗi đêm. Chồng tôi ngồi xuống cạnh giường, gõ nhẹ nhẹ xuống mặt đệm hoa. Ngủ rồi à? Em chưa ngủ. Anh về được lâu không? Bao giờ anh đi? Em xuống chơi, mang thịt sấy xuống cho à? Chồng tôi không trả lời mà hỏi lại tôi. Bu cho em về chơi với em một tuần. Em mới về chiều hôm qua. Có gặp thằng Phong không? Em có. Gặp một lần thôi. Nhưng em không nói gì đâu. À gặp nhau rồi thì cần gì phải nói. Nói nhiều làm gì? Anh à, em về làm dâu của Bu. Về làm ma nhà anh rồi. Cả đời này làm ma nhà anh thôi. Cái chén giáng xuống đất vỡ tung tóe. Tôi ngồi dậy trong ánh sáng lờ mờ. Tôi vẫn thấy mắt chồng tôi quắc lên những vằn máu đỏ lựng. Nó có còn dụ dỗ cô bỏ tôi để nó cho đi học đại học không? Học đại học để thành cô giáo. Mà cô giáo cắm cái bản này chỉ có đói giá họng ra. Chồng tôi rít lên như con thú hoang cào móng vào căn buồng nhỏ tối đen như vừa đổ lọ mực. Tôi cắn răng lại mà cố kìm dòng nước mắt. Chẳng hiểu sao tôi trở nên lì lợm, không còn sợ mà muốn hét toáng lên. 3 năm làm vợ anh, có ngày nào em được hạnh phúc chưa? Anh hứa cho May đi học tiếp, anh cũng quên. Anh nói cho May đi cùng vì công việc của anh cũng cần những người có học như May.
Anh hứa với êm ải sẽ thương May khi dòng suối Mã cạn, khi núi đá không còn nữa. Anh không thương, sao lại làm như vậy với May? May à, lúc thằng chồng mày nóng như lửa đốt nương giữa trưa nắng thì không được cãi. Khi nào nó hiền như con bìm bịp sáng mùa đông thì nói. Cái chồng là tự mở cửa cho con rắn độc chui vào bụng mình. Nói thế thì biết thế thôi, không cãi. Tôi cũng không muốn cãi. Tôi muốn một người chồng như ải tôi. Khi giận quá cũng không nói ra. Buồn hay giận cũng cố giấu đi. Không bao giờ muốn đổ cái giận vào lòng người khác. Nhất là người đó lại là em tôi. Người trên bàn bảo, chồng con May tiền nhiều như nước suối triển khong mùa lũ. Biết bao người cần đến tiền. Người ta cần đến tiền thì người ta đi làm thuê cho chồng tôi. Làm thuê thì sợ chủ. Tôi không phải là người làm thuê cho chồng tôi. Tôi cũng chẳng cần tiền của chồng tôi, nên tôi không sợ. Nhiều lần chở tôi ngồi sau xe máy, đi qua chỗ anh Phong đang dắt ngựa chở thực phẩm về cho đồn biên phòng. Chồng tôi bóp còi inh ỏi rồi vèo qua. Mặt anh Phong đỏ gay, mắt anh vằn lên, ném vào tôi cái nhìn nửa như trách móc, nửa như hờn giận. Lúc ấy không còn là anh Phong bộ đội biên phòng hay nói với tôi những lời dịu dàng nữa. Chồng tôi vẫn nói những lời không hay, tôi vẫn nằm im. Tôi đang nghĩ đến anh Phong, chính chồng tôi muốn thế. Một người chồng muốn con vợ chỉ là của mình, nhưng hàng đêm lại quên con vợ đang nằm cạnh mình. Như thế là tự tay trồng cái mầm đen trong đầu con vợ mình rồi. Đàn ông người Kinh đấy, lạ thế chứ. Những hình ảnh lớp lớp chồng lên trong màu tối đen của căn phòng thơm mùi người Kinh. Đêm xoay tít, tôi không cựa quậy. Tôi sợ mình chỉ cựa nhẹ thì căn buồng nhỏ nơi mà hàng đêm tôi làm bạn với con nhện ôm khư khư bọc trứng. Và vợ chồng Thạch Sùng đêm nào cũng tăng tác gọi nhau sẽ biến mất. Những lời nói rì rả hệt như một đàn yến chui vào đục rỗng quả lê ngọt, hút hết những ngọt ngào trong ấy. Ngủ rồi đấy hả? Chồng tôi hỏi gằn từng tiếng. À, cái con vợ hư không muốn ăn nhờ chồng nó dậy đây mà. Nó lại dám im lặng mà ngủ đi như thế cơ đấy. Chồng tôi bỗng nắm đôi tay gầy của tôi, ghi lấy tấm thân nhỏ của tôi mà siết. Tôi cố gắng vùng ra khỏi đôi tay ấy. Tôi xoay lưng lại. Chồng cào xước lưng tôi cũng được. Tôi sẽ không để ai làm con tôi đau. À, còn dám làm thế với chồng nữa cơ à? Cái con vợ hư này. Bao nhiêu những lời ấy chồng dồn vào thân tôi. Vai đau nhói rỉ máu. Tôi mới 19 tuổi. Tôi biết việc nương. Tôi biết việc nhà. Biết cả cái lý lẽ nữa. Sao tôi lại bị coi thường? Nghĩ đến những ngày vượt suối đi học, tôi thấy bớt đau. Sáng Bu dậy sớm đi chợ. Tôi mở cửa sổ ra đã thấy nắng tràn vào đến quá nửa sân. Nắng nhẹ như tơ, dịu dàng nhả từng sợi. Đã rất lâu rồi, cảm xúc như chai sạn. Tim tôi chợt rung lên bởi ánh nắng phả se se. Tôi thầm biết ơn giọt nắng nuôi dưỡng mầm sống trong tôi đang cựa mình. Ước gì nắng gọi được yêu thương trở về. Tôi thèm nhổ củ su hào non. Thèm thấy chồng tôi cười trong bữa cơm chiều ấm cúng. Chồng tôi thấy tôi đang quét nhà thì đi ngang qua. Bỗng khựng lại. Nhìn những mũ, những áo, những bao tay bé xíu được Bu tôi làm dở trưa hôm qua. Xếp gọn gàng vào chiếc thúng nhỏ đặt trên giường phía gian ngoài. Chồng nhìn tôi chờ đợi một câu trả lời. Để chịu được đến ngày hôm nay, tôi đã có thể bình thản đón nhận những gì cuộc đời mang lại. Có thể nhẫn nại trước sóng gió, cũng có thể chấp nhận đắng cay mà yêu thương nhiều hơn. Tôi ước mình có thể thành bến tàu lặng lẽ, chấp nhận mọi thiệt thòi, để chồng tôi có thể ngồi an yên trong thanh thản mỗi khi trở về nhà. May, thế này là thế nào? Em... Câu hỏi ngập ngừng, tôi cúi mặt. Tôi thấy tủi khi chồng tôi đón nhận cái tin mà Bu tôi, bà nội tôi, êm ải tôi, coi là một sự việc lớn lao. Bu tôi về, tôi chạy ào ra đón. Quen tay, tôi lật cái mẹt nhỏ Bu đậy thúng để tìm quà. Bu nhìn tôi, mắt Bu ẩn ực như sâu thẳm cùng cái xót xa.
Bu vẫn coi tôi như một đứa trẻ bị người lớn bắt nạt. Tôi cười để muốn nói rằng con không sao cả, Bu chịu được, con cũng chịu được. Làm trai học sẩy học sang, đến khi vợ đẻ thì làm mà ăn. Anh không biết cái may nó đang mang trong mình giọt máu tổ tông họ Hoàng à. Đêm qua anh đã làm gì con bé thế kia hả? Giời ơi là giời, sao cái thân tôi lại khổ như thế này hả giời? Hết chồng rồi lại đến con, có 5 có 10 thì tốt, tôi có một lại vô duyên. Hay hay anh thích cái ngữ liền bà, chồng chết chưa kịp làm tuần, mở giường lấy lụa, mấy quần cho dai. Tôi chỉ có con cái may làm dâu, anh làm sao ấy thì làm. Bù nói một hơi, nói xong mà quăng gánh vẫn còn trên vai. Cái ngữ liền bà ngoài kia, lẳng lơ đeo nhẫn chẳng chừa, nhẫn thì rơi mất, lẳng lơ hãy còn. Cái ngữ liền bà ấy, ngoài kia nhiều lắm. Còn cái may về ở với tôi 3 năm, nó như nào tôi biết rõ hơn anh. Bu hay chưa? Tôi có nói gì đâu. Không nói, chỉ đập phá thôi phải không? Về mà đối với vợ như thế thì thà chẳng có. Sóng trước đổ đâu, sóng sau đổ đấy. Anh cũng như thầy anh thôi. Lời của Bu nhức nhối, mọng nước. Tôi thương Bu đến quặn ruột gan. Chồng tôi cúi xuống, nói lý nhí. Con xin lỗi Bu. Anh không phải xin lỗi tôi, xin lỗi vợ anh kia kìa. Chồng đưa cho tôi một tập tiền 5.000 mới tinh. Tôi nói anh đưa cho Bu, em không tiêu gì đến tiền, có Bu lo cho hết rồi. Hôm qua tôi quá nhời, đừng nghĩ nhiều mà ảnh hưởng đến con. Tôi sẽ năng về nhà hơn. Tôi cười nhìn Bu, vết sưng ở lưng bớt nhức nhối, nắng như cái nhìn đắm đuối, gọi yêu thương ấm áp trở về. Chiều tôi đưa lên chợ huyện, mua quần áo cho hai mẹ con nhá. Mua cả quà cho Bu nữa. Tôi cắt ngang lời chồng. Tôi bước xuống dưới sân. Nắng đã dịu. Trời chiều lãng đãng sương phía đằng đông. Một hình vòm nhiều màu đang nhảy nhót. Chồng tôi cười với tôi. Tôi nghe mầm sống bé xíu trong tôi vừa chuyển động thật khẽ. Sáng nay Xuân đã về trước ngõ. Dường như đất trời đang thiêm thiếp, chưa muốn tỉnh dậy. Trong cái mơn man se se của tiết cuối đông, trong cái không gian lãng đãng hơi lạnh khe khẽ rón rén chạm vào thịt da. Thả chân trần dọc theo con đường nhỏ, mặt sương quất ngang dọc, mới thấy vẻ tinh khôi của mùa xuân đang e ấp theo gió hanh hao ùa về. Bu lại cầm tay tôi mà dắt dọc chợ phiên trong một sáng trời thanh thanh xuân tới. Chồng tôi đưa tôi và Bu đi chợ. Chồng tôi đang nhìn tôi bằng ánh mắt âu yếm, hay là tôi đang tưởng tượng ra vậy? Nhưng bụng tôi vui lắm. Bu nhìn tôi, ánh mắt rạng rỡ như đang cười. Bu vẫn dặn tôi, đừng có buông tay Bu già nhơ, chẳng chợ đông lại lạc. Bu sợ tôi lạc giữa dòng người xô bồ. Bu sợ tôi lạc trong cái ồn ào nhốn nháo này mà quên mất đường tôi đi là con đường lát gạch nghiêng mắt rượi dưới lũy tre làng. Tự tay Bu chọn cho tôi một đôi dép nhựa màu trắng, một cái nón và vài thứ lặt vặt. Tôi thích được đi cùng Bu, được Bu nắm tay mà kéo đi khi miệng vẫn luôn nói, đi thong thả, kẻo ngã thì khôn. Bu dắt tay tôi vào hiệu may, chọn cho tôi một mảnh vải lon kẻ màu tím nhạt, bảo chị thợ may cắt cho tôi một cái áo bầu. Con có đi đâu mà cần may áo mới? Ở nhà Bu sửa áo cho con rồi mà. Cứ may một cái, đi ra đường thì mặc. Cằm chị chẳng chạm rốn khi thấy Bu sửa áo cũ cho chị mặc đấy như. Tôi muốn Bu mãi coi tôi là trẻ con như thế. Tôi cũng chọn cho Bu một mảnh vải màu mỡ gà. Bu nói, trong hòm vẫn còn khối áo. Tôi chả may. Vì thương tôi nài nỉ, nên Bu cũng chiều lòng mà đứng cho chị thợ may đo áo. Khi ba Bu con về tới nhà, trời đã gần trưa.
Tôi rút cơm chuẩn bị nấu cơm thì chồng tôi nói: lên nhà với bố đi, để cơm anh nấu cho. Tôi nhìn chồng tôi, nửa như muốn hỏi: hạnh phúc thế này hả anh? Nửa như tự trả lời: đây là hạnh phúc, thứ mà tôi đã bỏ bao công sức để kiếm tìm trong suốt hơn 3 năm làm vợ anh. Tôi nhìn thấy Bu đang cười, hàm răng nhưng nhức hạt na. Bu cười xong mắt lại đỏ hoe. Con Mốc lăng xăng ngoáy đuôi ngồi cạnh tôi, ánh mắt nịnh bợ nài nỉ xin tôi một miếng bánh đa vừng thơm phức tôi đang cầm trên tay. Tôi không cần ăn, tôi xoa đầu nó, bẻ một miếng to đưa nó. Nó ngỡ ngàng, nhìn tôi ngờ vực đến nỗi chẳng dám ăn như chính sự ngờ vực của tôi lúc này. Hạnh phúc cứ ngỡ tìm đâu xa lắm, nhưng ngay lúc này tôi chỉ cần đưa tay ra là với được. Tôi cất bánh đa vào chạn theo thói quen lời dặn của Bu. Cất đi, nhát ăn cơm xong mới được ăn nhớ. Cái cách mà đàn ông đem lại hạnh phúc cho một nửa yêu thương cũng khác nhau. Ải tôi là bộ đội, một sĩ quan trinh sát của sư đoàn 344. Ải tôi đi suốt, mấy chị em tôi nheo nhóc lớn với những nhọc nhằn mà hàng ngày êm tất tưởi dậy sớm đi làm công nhân. Ngày nghỉ em và chị tranh thủ trồng thêm ngô trong nương, cách nhà khoảng 1 tiếng đi đường rừng. Tôi bé và yếu như dải khoai cớm nắng. 5 tuổi, tôi như một cái rẻ vắt vai. Ải thương tôi lắm. Ải về thăm nhà có khi tranh thủ vài ngày, khi 1 ngày, có khi là 1-2 giờ lại phải đi ngay. Có lần Ải tranh thủ về qua nhà, tôi lại dính vào Ải không rời. Ải đưa cái đĩa nhỏ, bảo tôi sang nhà chú Ninh xin một đĩa nước mắm về cho Ải ăn cơm, vì Ải đói quá. Ải bảo tôi không tìm thấy dép thì đi dép của Ải. Tôi xỏ bàn chân nhỏ vào đôi dép cao su mà không đi được vì nó rộng quá. Tôi thả chân trần mà đi trong nhoi nhói đá dăm, rón rén từng bước một. Khi mang được đĩa nước mắm về nhà thì Ải đã khoác ba lô ra đến cầu thang. Má em đỏ hồng, môi em đỏ thắm. Ải xoa đầu tôi nói: muộn rồi, Ải phải đi. Con ở nhà ngoan, nghe lời em. Cất đĩa nước mắm để tối chấm măng luộc. Khi ấy tôi đã khóc vì thương Ải phải nhịn đói. Tôi tự trách mình đi lâu quá nên về muộn giờ Ải đi. Bữa trưa của vợ chồng tôi và Bu trong buổi trưa những ngày đầu xuân thật sự ấm áp. Con tôm thơm lựng được chồng tôi khéo léo tách vỏ bỏ vào bát tôi. Bu ở nhà đừng bắt may làm gì nhé. Tôi đi làm sẽ gửi thêm tiền về. Bu tôi nhìn chồng tôi. Vợ chồng là nghĩa phu thê, tay ấp má kề, sinh tử có nhau. Chẳng ham của sẵn anh đâu, tham vì nhân ngãi năm đầu ngón tay. Chồng tôi hình như không để ý những lời Bu nói, còn tôi đang cắn từng chút một thịt con tôm ngọt lịm. Chồng tôi gắp mời Bu một con tôm. Bu để mãi ở bát mà chưa ăn. Anh liệu mà sống, anh cứ gì là chết với tôi. Mọi lần Bu nói thế chắc chồng tôi đã cáu, vì chồng tôi không thích Bu hay thầy nói nhiều trong bữa ăn. Nhưng hôm nay chồng tôi nhìn tôi cười hiền, còn nhỏ nhẹ với Bu: con biết rồi, anh đừng có cái thói buổi chợ đông con, cá hồng anh chê lạt, tan chợ rồi còn tép bạc anh khen ngon. Ăn xong chồng tôi bảo: mày mới Bu lên nhà nghỉ chả mệt, để tôi rửa bát cho. Bu đẩy khẽ lưng tôi khi tôi bảo để em rửa. Bu ra sân nhìn lên trời đang thênh thênh nắng mà bảo tôi: khéo chục lại bão to thì khôn. Tôi như thấy cơn gió lạc mùa đang xít lên từng hồi. Hai Bu con tôi ngồi ăn bánh đa dưới cây nắng vàng ươm, nơi những cây tóc tiên đang đẻ nhánh. Bu sai tôi xỏ kim. Bu lại tỉ mỉ khâu nốt cái diềm mũ xinh xắn cho con tôi. Tay đạp nhẹ nhàng như ánh nắng nghiêng mình đón thế giới với vạn vật nôn nao. Tôi thầm biết ơn con tôi đang cựa mình lớn lên từng ngày, gọi yêu thương ấm áp trở về. Tôi thèm hít căng lồng ngực,
tìm lại mùi khói đang là lạ bay lên từ phay cốc của êm. Chiều Bu rủ tôi ra bờ sông La Tiến, chỗ nhô ra của bên bồi, phù sa màu mỡ, lúa quê tôi đương thì con gái. Những cơn gió trườn lên từ phía bên kia bờ sông, làm tôi thèm cảm giác úp mặt vào vạt lúa nương nước thơm. Dưới những gốc lúa, bùn sánh mịn như mật ong, Bu đi như ai đuổi đằng sau. Bu lúc nào cũng tất tả như vậy. Từng đợt gió thông thốc thổi bay áo Bu. Bu quay lại nhìn tôi hỏi: "Chị mệt phải không?" "Con không mệt, con sợ Bu mệt. Bu đi chậm thôi." Ôi dào, tôi còn chán mới thấy mệt nhá. Những vết chân chim xô nhau lại trên khóe mắt Bu. Bu bảo tôi ngồi chỗ mát nghỉ, đợi Bu cắt hạt cải về phơi làm giống, để tháng 10 lại gieo hạt lấy rau ăn. Nhà mình có vườn, ăn có bao nhiêu mà Bu gieo xa thế này? Mình không ăn, thì người làng, người nước ăn. Độc đất thế này, bỏ không hoài qua. Bu vừa nói vừa xếp những cây cải với những quả bé xíu chắc mẩy. Bu cắp bó cải ngang hông. Tôi cầm mấy cây xà lách. Bu bảo về đun cà chua ăn với rau này cho mát ruột. Nhìn dáng hanh hao của Bu, chân trần đi trên bờ đê những chiều thông thốc gió, tôi thấy mình quặn lại. Chồng tôi đang sửa lại một bên cánh cổng bị bung ra. Hai Bu con ở nhà ít khi tôi đóng cổng. Nhà tôi ở giữa xóm, những người xung quanh đều thật thà đôn hậu. Tôi rút rơm nấu cơm, vặt nắng chiều ương bướng còn sót lại nơi cuối sân, kéo cái bóng Bu tôi đổ dài đang đưa chổi cọ trên sân. Cứ mỗi chiều thấy Giang Bu nghiêng nghiêng, nghe tiếng chổi cọ quét sân xoàn xoạt là tôi thấy ngập tràn một cảm giác bình an. Giờ này trên bản tôi, chắc trời đã bắt đầu nhập nhoạng tối. Em cũng đang nấu bữa tối. Bà nội tôi hơ những ngón tay gầy trên gộc củi than, mắt nhìn ra ngoài khoảng sân đang tối dần, mong bước chân của ải gõ trên cầu thang lên nhà. Ải lâu lâu mới về. Tôi, em tôi, Bu tôi hàng ngày ai cũng chỉ vỏ võ một mình. Tôi nhớ những bữa cơm bên bà, bên em. Bà chậm rãi vừa ăn vừa nhìn xoáy vào tôi, ánh mắt nửa như thương xót, nửa thờ ơ. Những câu nói đã thành khẩu hiệu của bà được nhắc lại bất cứ lúc nào, trong bữa ăn, trước khi ngủ, mới sáng sớm dậy. Mày về nhà chồng, không được đi ngủ trước người già, không được dậy sau người già. Mày phải biết việc nhà, việc ngoài nương, ngoài vườn, biết cả cái lý lẽ nữa. Chỉ những đứa lười mới chết, làm thì không chết được. Em lại nhìn tôi. Mày à, mày cho những lời của em giá vào đầu đi. Bà tôi, mẹ tôi và tôi quây quần bên nồi cá đang sôi lịch trịch. Mùi thơm mắc khén, thảo quả bên chiếc mâm gỗ đặt cạnh bếp than đỏ rực, ấm áp. Bữa tối nay của Bu con tôi có tép kho khế, món mà tôi thích. Những ngày chỉ có hai Bu con ở nhà, Bu mua thịt rang thật khô với riềng băm nhỏ và mắm tôm. Bu cho vào cái liễn da lươn nhỏ. Thức ăn mặn cho riêng tôi. Một tuần ăn 3 cái trứng gà luộc. Chiều nấu cơm, đổ dư nước. Khi cơm sôi sắp cạn, chắt nước cơm ra bát. Khi ăn cơm xong, cho đường vào uống. Tôi thường lén lút lúc Bu không để ý mà uống trước bữa ăn. Cái mùi thơm ngọt dịu, thơm của nước cơm pha đường cứ cuốn lấy vị giác, khiến tôi uống rè từng thìa. Một bát cà chua sốt, rau sống lúc chiều tôi với Bu lấy ngoài bãi. Chồng tôi vén sợi tóc xòa trên trán tôi. Bu nhìn tôi, ánh mắt như biết cười. Bé con trong bụng khẽ cựa quậy. Tôi ước ao cuộc sống của gia đình tôi cứ như thế này mãi mà yên ấm. Những cơn gió to sẽ đứng ngoài cánh cửa mỗi khi chồng tôi trở về nhà. Tôi ước có thầy tôi nữa, để cho Bu tôi bớt cô quạnh mỗi đêm dài đằng đẵng chờ mình. Bao giờ anh lại ngược, đáp lại lời Bu, chỉ có tiếng nghiền rau nghe xoàn xoạt. Một lúc chồng tôi mới trả lời: "Sáng mai tôi đi, Bu ở nhà chăm mẹ con nó hộ tôi, xong công trình tôi gửi tiền về." Gớm chửa, không có anh chắc tôi để vợ con anh nhịn phải không?
Nghe chồng nói sáng mai lại đi, lòng tôi trùng xuống, miếng cơm trong miệng khô khốc. Anh không ở nhà với con bé được vài hôm à? Công việc có bằng vợ con anh không? Lên xem ổn thì tôi lại về. Tưởng anh chữa đi thì mai sang Văn Giang lấy cái nhôi về cho cháu tôi. Tôi đặt ông nghé đan từ tháng trước. Thì hãng gượm đá, nó đã đẻ đâu mà bu cuống lên. Liền ông các anh độc thế. Cái gì cũng nước đến chân mới nhảy. Tôi cố nuốt miếng cơm rồi xin phép bu đứng lên. Những giọt nước mắt chỉ kịp đợi tôi bước chân ra khỏi cửa là tức tưởi bỏ ra. Mày lấy nó như con ruỗi có sẵn cái hang, con chim có sẵn cái tổ, chỉ việc ở thôi. Mày còn muốn cãi lời người lớn à? Đứa gái hư kia. Mỏm núi cao nhất kia là mỏm núi sinh ra cái đứa gái khó bảo như mày. Ông chú run lên quằn quại như con rắn chuẩn bị lột xác, mặt đen như tảng đá kê bếp củi. Ông chú à, cháu không lấy chồng đâu, cháu muốn đi học mà. Con gái mà đòi bước chân qua khỏi ngưỡng cửa à? Mày có ăn con chữ mà no được không? Hay đi học rồi về quên cả cách nhóm lửa, quên cách thắt cặp váy? Ây già, ông Mo ơi, có cái chuyện không tốt về đến cửa nhà họ Phùng rồi. Ông chú vừa ôm đầu rên rỉ vừa nhìn tôi. Mày lấy cái người mà tao đã ưng là ma nhà cũng ưng. Người ấy bằng tuổi ải cháu ông chú à. Bằng tuổi ải mày, nhưng nó có cái xe máy, có cả mấy cái nương ngô tốt đấy. Tiền của nó nhiều như nước suối mùa lũ, muốn chảy đi đâu mà chẳng được. Lời ông chú cứ như con nai chạy, dài hơn cả cuộn lanh bị bung. Lời to chưa hết, lời nhỏ đã chảy ra. Những câu cứ bám vào nhau, dẫm chân nhau mà chạy ra ngoài. Tao nói là tốt cho mày thôi, tốt cho cả cái họ Phùng này nữa. Cái tay mày gầy thế có tra được hạt ngô vào hốc đá không? Cái chân mày bằng chân con hoãng mới đẻ mà muốn ra khỏi bản à? Có tránh được mũi tên ác không? Nước mắt tôi chảy ra, nước mắt lại tự khô. Tôi nấn ná ngồi xuống cạnh Bu. Bu luồn tay lạnh vào bụng khiến tôi giật mình. Em đã đạp chưa? Dạ, con không biết. Ô, hay chữa, phải để ý chứ. Sắp làm mẹ rồi mà chẳng biết cái gì sất. Thỉnh thoảng con thấy động trong ấy. Đấy là em may đấy. Từ tháng sau nhớn, em đã khỏe đấy nhá. Chị thèm ăn gì, cứ nói bố mua cho nhá. Là cháu Bu ăn, không phải chị ăn đâu. Thôi, đi nằm đi chẳng mệt. Tôi vào buồng nằm xuống, theo thói quen, đưa mắt tìm vợ chồng con Thạch Sùng. Vợ chồng nó chắc đi ngủ sớm. Chồng tôi khe khẽ kéo chăn đắp cho tôi. Giữa hai vợ chồng luôn có một cái hố ở giữa. Lạ thế. Mai anh lại đi sớm sao? Ừ, công việc nhiều quá. Tôi đi tháng sau tôi về mua cho con cái vòng bạc. Tôi định nói, mẹ con em chỉ cần anh thôi, không cần gì cả. Nhưng tôi lại im lặng, nghe tiếng gió hun hút đang xoáy ngoài vườn cam của thầy. Chồng tôi nằm xuống cạnh tôi, vòng tay ôm tôi dịu dàng. Lần đầu tiên sau hơn 3 năm làm vợ, tôi cảm nhận được cái yêu thương đầy ắp từ người chồng mà tôi luôn sợ hãi. Tôi cố nén hơi thở đang trồi lên như chõ sôi đun lửa to chưa kịp mở vung. Tôi không muốn chồng biết tôi là đứa vợ hư. Tôi định vòng tay ôm lấy chồng để cảm nhận cái ngọt ngào như người ta vẫn ca ngợi về tình yêu. Tay tôi thu lại thừa thãi. Chồng tôi thở đều đều. Tại sao tôi thì cố nén lại cảm xúc, mà chồng tôi thì bình thản trước một đứa vợ mới 19 tuổi như tôi? Vì chồng tôi không thương yêu tôi. Nếu không thương thì lấy tôi về làm gì? Lòng tôi chợt dậy lên một nỗi lo lắng. Gần nhà chồng tôi có con gái nhà bà Toàn. Chồng chết chưa được 1 năm thì dẫn anh Tây tóc vàng mắt xanh về. Nói là bạn trai. Ở nhà bà Toàn hay gọi chị là Tũn. Nhưng chị nói với tôi, chị tên là Cẩm Tú. Chiều cao chỉ bằng một nửa anh người yêu, nhưng chiều rộng thì tương đương. Tấm lưng như tấm phản, cặp ngực nhưng nhức. Chị Tũn đi bán hàng trên Hà Nội, quen với anh Tây. Khi về hay dẫn nhau qua ngõ nhà tôi. Cấu chí nhau, cắn nhau, ôm nhau.
Chị Tún không xinh, nhưng làm anh Tây mê mệt. Anh Tây chỉ biết nói câu xin chào, cảm ơn. Hai người cuốn vào nhau như rắn. Bu mà nhìn thấy là khua cái chổi mạnh, hất cả bụi ra ngõ. Quay vào Bu nói với tôi. Ngữ ấy chẳng tốt đẹp gì mà chơi, chị biết chưa? Bước lên xe kiếng, đi viếng mạ chồng, mà chưa mọc cỏ, trong lòng đậu thai. Có phải Bu khổ nên nghiêm khắc hơn trong cách nghĩ? Chồng chị ấy mất lâu rồi mà Bu. Tôi cãi. Tưởng rằng khăn trắng có tang, ai ngờ khăn trắng da đảng ve chai. Có phải đàn ông thích bông hoa ngát hương hơn là bông hoa đẹp? Chị Tún không có lỗi. Lỗi là chị như bông hoa thuốc viện, hấp dẫn quyến rũ đàn ông. Có lúc tôi cũng muốn hư như chị Tún. Biết đâu chồng tôi lại thương tôi hơn. Có lẽ chồng tôi cũng như đàn ông khác, thích một bông hoa biết tỏa hương quyến rũ ong bướm chăng? Gió vẫn vật lộn ngoài cửa. Tôi đang thiêu thiêu ngủ. Chồng tôi bỗng nắm bàn tay tôi mà thì thầm. Mày, anh thấy con cựa quậy đấy. Đúng là anh đã thấy con cựa mình. Mai em thích ăn gì, cứ nói Bu mua cho ăn nhé. Ăn cho con khỏe. Bu chăm em cẩn thận lắm đấy, anh đừng lo. Sáng chồng tôi khẽ dậy, cẩn thận ghém chăn lại cho tôi. Bu đã đi chợ từ lâu, nhà im ắng. Chắc trong trại, Bu đã để sẵn đĩa khoai hay bát cơm nếp cho hai vợ chồng. Tôi dậy thấy chồng tôi đang tưới vườn hoa bằng chiếc xoa. Nước rào rào rót xuống những khóm hoa hồng đang nhú, những mầm béo ú dưới gốc. Chồng tôi không ăn sáng mà đi luôn cho kịp xe lên công trình. Nắng đến đầu ngõ, tiếng ông Thứ đùa bà Tới đã sắp khuất đoạn cua con đường lát gạch mà bà Tới vẫn với theo. Rõ sơ, ai thèm bắt nhời đâu mà đi qua ngõ nhà tôi lần nào ông cũng gióng lên thế hả? Tôi đi cho kịp xe, ở nhà với Bu nhá. Dáng lầm lũi của chồng tôi đổ dài trên đoạn đường lát gạch nghiêng. Dưới cái nắng sớm vẫn còn nồng nàn hơi ẩm của sương. Tôi cùng con Mốc đứng nhìn cho đến khi cái dáng ấy khuất hẳn mới quay vào nhà. Nắng tháng tư nhễ nhại, cái bụng tôi lùm lùm sau lớp áo nâu non. Bu đã khâu xong cho con tôi nào khăn, nào tát chéo, những chiếc áo lọt lòng xinh xắn. Bu giặt sạch sẽ, gấp gọn gàng để trong một ngăn tủ. Ngày đầu Bu đưa cho tôi chiếc quần láng đen. Tôi đã mặc mà không dám cả quét sân vì sợ người qua đường nhìn thấy. Bu đi chợ về sớm hơn. Có khi tôi chưa nấu cơm, Bu đã tong tả quẩy quang gánh về đến ngõ. Để tất đấy, Bu nấu ủ tí là xong. Em hôm nay đạp nhiều không? Bu xem cái bụng nào. Bu luồn hẳn vào trong bụng tôi mà xoa, âu yếm dịu dàng. Giống bà ngoan nhơ, không được quấy mẹ. Sau này nó tét đỏ mông là bỏ bố, bà cha bênh. Bu vừa làm vừa nói rộn ràng. Tôi léo đéo theo Bu nghe kể ngày xưa, nghe Bu đọc thơ. Hai bố con cứ quấn quýt như vậy. Bu biết tôi thiệt thòi nên thương tôi nhiều hơn. Chiều thầy tôi về, đi cùng thầy là thằng Dũng, con trai út của thầy với mẹ hai. Mặt nó lầm lì. Bu với thầy dì dầm nói chuyện trên nhà. Nó ngồi ở bậc thềm bếp dưới, nhìn tôi đang xỉa đất cho hàng hoa tóc tiên dọc bên cổng. Tôi không nhìn nó, tôi ghét nó. Mẹ nó cướp chồng của Bu tôi. Những đêm dài đằng đẵng, Bu tôi chờ mình không ngủ là tại mẹ nó chứ ai. Nó thì nhìn tôi bằng ánh mắt đầy khó chịu. Ô, quê mùa là đây chứ đâu. Cái quần láng rộng, cái áo nâu bạc màu, cái miệng như ngậm hột thị thế ấy, thì hẳn là nó chẳng muốn phí lời mà bắt chuyện với tôi. Nó kém tôi 4 tuổi. 15 tuổi, nó giống thầy tôi nên cao và gầy. Mái tóc hất một bên, da trắng và đôi mắt to. Tôi vừa làm vừa quát con Mốc. Đừng có hỗn đấy, không được dẫm vào đây, cút đi. Tôi nói to cho nó nghe thấy. Những đêm Bu cặm cụi nhặt đỗ, nằm một mình ra ngoài, tiếng thở dài như mũi tên nặng nề cắt màn đêm đặc quánh thành từng mảnh. Ghét thế chứ, là mẹ mày cướp thầy của tao, chồng của Bu tao đấy, thằng danh con ạ. Tôi ném vào nó cái lườm sắc lẹm, bất giác gặp ánh mắt tròn đen láy của nó đang nhìn. Nó bối rối nhìn ra chỗ khác.
Từ nay con ở đây nhá. Hết hè lại về đi học. Bu tôi nhìn nó bằng ánh mắt dịu dàng. Tôi tròn xoe mắt ngạc nhiên, nhưng sợ thầy nên không dám hỏi. Nó là con út, được chiều quá nên ham chơi, thì trượt vào cấp 3. Thầy sợ nó lêu lỏng theo lũ bạn hư nên định cho về ở với bà ngoại. Nhà bà ngoại nó cách nhà tôi con sông La tiến sang bên Thái Bình. Bu nói với thầy tôi: bà ngoại thằng Dũng cũng già rồi, lại bận mấy đứa cháu nội. Về bên ấy không ai quản, có khi thằng Dũng còn hư hơn. Thôi, thầy em cứ để nó ở đây, tôi trông nom thằng bé. Chừng nào nó muốn sang bà ngoại nó chơi thì sang. Rồi năm sau thầy em về đón cho nó ôn thi lại vào cấp 3 để con có nghề chứ. Tôi nhờ bu em với con cái may nhá. Tôi sẽ gửi tiền bu em nuôi nó. Bu im lặng, nhìn ra khoảng trời chiều. Gió ồ ồ qua tai, nắng ngả nghiêng trước mặt. Con đi tắm đi. Bu nói với thằng Dũng: chị phải bảo ban em nó đây nhá. Cùng là máu mủ ruột già, nói bỏ là bỏ được như. Tiếng bu trùng xuống mọng nước. Còn cái mày tháng mấy năm ổ? Gặt vụ mùa xong khoảng hơn 4 tháng nữa. Bu trả lời thầy: con ở nhà thì giúp chị nhé. Thầy đặt tay lên vai thằng Dũng. Không khiến. Tôi ném ánh mắt ghét về phía nó. Có việc gì thì con bảo em nó làm nhớ. Thầy nói với tôi. Tôi vâng thật khẽ. Nhìn cái dáng phong lưu của thầy mà quặn lòng thương Bu. Bữa cơm tối nhà tôi có thịt gà rang với lá chanh thơm phức. Tôi nhổ củ su hào nấu với cổ cánh. Một đĩa rau muống luộc xanh non. Bu bảo tôi đong lưng bát lạc để Bu rang cho thầy uống rượu. Cả bữa cơm, có lẽ vì thằng Dũng mà những câu chuyện của thầy và Bu không đầu không cuối, ngắt quãng, gượng gạo. Bu gấp cho tôi quả tim gà, Bu gấp cho thầy cái ức trắng phau, gấp cho thằng Dũng cái đùi, gấp vào bát mình một gắp sau. Ăn đi con, chị May thổi nhiều cơm lắm. Thanh niên phải ăn thúng uống thùng mới mau lớn. Cái đùi này Bu phần chị May nhớ. Tôi im lặng, cảm giác bị san sẻ tình thương. Tôi thấy mình thật ích kỷ. Tôi nhớ lời êm dặn. May à, không vừa lòng thì im thôi. Cái mẹ chồng là tự mở cửa cho con rắn độc chui vào bụng mình. Là tự mình vần hòn đá ngăn cách mọi người. Nghĩ vậy mà sao cái bụng tôi như có hòn than đang đỏ trong ấy. Lạ thế chứ. Mùa xuân ngắn như cái chuôi dao quắm. Chẳng mấy chốc mùa hè bỏ xuống lưỡi dao. Mang về bản những cơn gió giận dữ. Những cơn gió không ưng cái bụng. Khi có mái nhà nào giữa lưng đồi chắn đường đi của nó. Có nhiều nhà bị gió hất lên mái quăng xuống vực. Dễ như lúc gió sàm sỡ hất tung váy đứa gái đang ngược dốc. Ngay ngày hôm sau, mái nhà sẽ được cả bản góp vào lợp lại ngay. Nhà ai chỉ có một con dê chẳng may bị chết, dân bản cũng sẽ góp tiền mà mua ngay con dê mới cho nhà ấy. Tiếng gió cho tôi gặp lại những đêm nước luồn từ Xà Gióng xuống Phai Pai. Cho tôi gặp lại thằng con trường bản. Một chiều cùng gió tơ tướp, mưa quần thảo, những mái nhà rải rác quanh núi như người cầm một nắm đỗ đen mà vãi lung tung khắp nơi. Có hai người đàn ông cầm ô mà xòe ngay trước cửa nhà tôi. Xin ông anh bà chị, xin ông chú bà thím, xin cái con ma nhà, xin được cho phép chúng tôi mời người qua, xin được thưa câu chuyện lớn. Mời hai ông ngồi xuống đây đã. Ông bà anh chị chưa đồng ý, chúng tôi chưa dám ngồi. Hai ông cứ xòe mãi cái ô, đến khi êm ải tôi đồng ý, họ mới cụp cái ô xuống. Mời ông chú sang, hỏi tôi cho thằng Dành con trai trưởng bản. Năm ấy tôi 14 tuổi, đã biết lấy lá ngón ra để được đi học tiếp và không phải lấy thằng Dành. Nó léo đéo theo sau tôi mỗi buổi chợ phiên, léo đéo ra bờ suối đón mỗi khi tôi đi học về. Mày trả cái vía cho tao. Vía mày ma nhà mày giữ, mày để nó đi chơi xa. Mày bảo em mải mày bán dê, mời thầy cúng gọi vía mày về. Mày giấu cái vía của tao dưới cái lỗ trên má mày. Giấu cái vía của tao dưới cái cười của mày. Cái vía tao theo chân mày đi học, theo chân mày lên dốc.
Mày phải trả lại cái vía cho tao. Cái mắt mày, cái người mày ở trong đầu tao. Lúc ăn, lúc ngủ, cứ ở như tảng đá to trong bụng tao. Đuổi cũng không chịu đi. Thế là mày giữ cái vía tao rồi. May à, trả vía cho tao. Về nhà tao ở thôi. Thằng Dành lăn ra đòi ải nó nhờ ông mối sang nhà tôi. Tôi không lấy. Nó nói với những thằng trai khác. Con mày không nên lấy làm vợ đâu. Con mày lười, không biết bỏ hạt ngô. Sau này không biết nấu rượu cho thằng chồng đâu. Học nhiều làm con vợ hư thôi. Thằng Dũng ở với bu con tôi đã được 1 tháng. Tôi thân thiện với nó hơn. Sáng nào đi chợ bu cũng gọi nó dậy. Dũng, dậy đi. Không đi học cũng phải dậy sớm cho quen. Những ngày đầu nó tức tối ra mặt. Nhưng giờ thì nó đã quen. Tôi đã không còn xấu hổ khi mặc quần láng và áo nâu của bu. Mỗi buổi đi chợ về, bu vẫn mua quà cho cả hai chị em. Tối qua bu bảo nó. Sáng mai con dậy ra đồng cắt lúa cho nhà ông Thìn nhá. Người ta trả công, hết mùa gặt, bu cho thêm tiền, đủ mua cái xe mới, mang về đi học. Tôi cười vì nhìn nó làm sao biết gặt lúa. Mặt nó đỏ lên nhìn tôi cười. Chắc nó thấy như một sự khinh miệt. Nó đồng ý đi gặt thuê. Trưa bu đi chợ về, bu nói với tôi. Ai thừa tiện mà thuê cái ngữ chói gà chưa chặt như nó. Bu bảo cái nhà ông Thìn rằng tôi cho nó đi cắt lúa không công cho nhà ông. Vừa làm, ông vừa bảo ban nó. Cho nó làm để nó biết quý sức lao động. Ăn hạt gạo mà không biết làm ra hạt lúa thế nào thì có biết quý hạt ngọc thực đâu. Cơm ăn một bát sao no, ruộng cày một vụ sao cho đành lòng. Sâu cấy lúa, cạn gieo bông, chẳng ươm được đỗ thì trồng ngô khoai. Nó thấy bu nói cho thêm tiền mua xe mới, nó bừng lắm. Đi gặt khoảng 1 tuần là quen việc. Nó ăn 3 lượt xới cơm thật đầy mà chưa no. Chẳng biết từ lúc nào nó cũng gọi bu tôi là bu xưng con, chứ không gọi là bác như ngày đầu mới về nữa. Chiều mát bu nói. Dạ động xem thằng bé có làm nên cơm cháo gì không nào. Tôi đi theo bu dọc triền đê ra đồng. Cơn gió trườn từ phía bên kia sông, rung khẽ những vạt lúa vàng chắc mẩy nặng trịch. Ôi chao, cái vị nưng nức sánh như mật ong, thoang thoảng như mùi da thịt, mùi mồ hôi của em tôi. Tôi muốn ôm lấy cả khoảng mênh mang mà hít hà no nê, cho vơi bớt nỗi nhớ bà nội và em. Thằng Dũng quệt mồ hôi nhoẻn miệng cười, tay chụp gọn một chiếc cánh xanh béo mỡ. Nó sâu được một chuỗi, bu cầm sâu muỗm béo ú, nhìn nó cười hiền. Dưới ánh trăng chiều, bu tôi đẹp đến nao lòng. Bu gom rơm lại đốt ngay đầu bờ ruộng, rút những con trâu chấu ra từ từ, khéo léo nướng trên vàng rơm cháy loe cả mép. Trong trời chiều ngọt lử, hương trâu chấu thơm ngậy ngậy, ứa nước miếng. Bu đưa cho tôi một con, ánh mắt bu cười, nhìn hai chị em âu yếm. Ăn nhận nha, mới thấy hết cây ngọt. Dũng, ăn đi con. Bu nói với em tôi, tựa hồ như lời nhắc nhở của em. Dân bản còn quý nhau như những ngón tay. Anh em sao nỡ giận lâu. Hay như Bu vẫn nói với tôi, một giọt máu đảo hơn ao nước lã. Con Mốc liếm cái mũi ướt nhèm. Trời chiều tím sẫm lối Bu con tôi về. Thằng Dũng đi trước, xài những bước chân dài dọc bờ đê mơn man gió. Con Mốc tơn tớn chạy tung tăng, thè cái lưỡi xinh xinh như đang cười. Bu nhường cho hai chị em tắm trước, bảo thằng Dũng sắp cơm ăn kẻo đói. Chị May cứ ngồi đấy, em dọn cho. Thằng Dũng hít hà cái mùi chua chua của bát cà pháo. Nó nhón một quả cho vào miệng, vừa đổ nước rau muống ra cái bát to, vừa nhai rôm rốp. Bu sờ tay vào bụng tôi. Em ăn cơm với bà nội nhá. Trong gian bếp nhỏ chật chội tiếng cười. Mới sáng cái nắng hè đã rực rỡ, như đang căng hết sức lực để làm bừng sáng và ấm nóng không gian.
Nắng sớm tưới lên vạn vật một luồng sinh khí mới. Những nụ tóc tiên bé xíu của tôi mở mắt. Thấy nắng nhẹ nhàng buông, chúng quấn lấy nhau. Nắng mơn man nô đùa thỏa thích. Vuốt ve nụ đang chúm chím sắc hồng. Nhà im ắng quá. Bu đi chợ từ lâu. Em Dũng cũng dậy sớm đi gặt cho nhà nào đó ngoài cánh đồng. Tôi ngồi một lúc trên giường rồi mới xỏ xếp ra ngoài. Con Mốc chạy lại uể oải vẫy đuôi. Từ ngày Dũng về ở cùng với hai bu con, sáng nó xách cám để cửa chuồng lợn, quét nhà và rửa ấm chén sạch sẽ trước khi đi làm. Bu thương tôi nhưng tương đối nghiêm khắc với nó. Buổi sáng nó biết tự giác dậy, làm mọi việc giúp tôi. Tắm xong nó tự giặt quần áo, ăn xong nó không cho tôi rửa bát nữa. Lúc rảnh tôi giúp nó ôn lại những bài học. Có nó tôi đỡ buồn. Bu tôi cũng không phải trả lời tôi hàng tá câu hỏi khi thời gian ít ỏi của Bu ở nhà với tôi. Ngày nào đi chợ về, Bu cũng xoa khẽ lên cái bụng bắt đầu nhô lên ồm ồm của tôi mà nựng nịu. Em của bà ngoan nhớ, bà thương em. Tôi múc từng gáo cám đổ cho hai con lợn đang háo ăn, đang rít lên như bị chọc tiết. Bu bắt về một đôi lợn, nuôi lớn bằng cám Bu chạy hàng sáo. Bèo vớt ở dưới ao và cái nhỏ Bu mua về mổ sạch ướp muối. Mỗi lần nấu cám cho vào mấy con cá, lợn to Bu gọi hàng rát vào bán, rồi lại mua đôi khác về nuôi. Gà nhà tôi nhớn bé đến gần 100 con, giống gà di chắc nịch, đẻ sai, nuôi con khéo. Buổi sáng chưa kịp thả ra là chúng mổ nhau chí chóe. Hơn chục con gà mái đẻ mà chỉ có 2 con trống non chân to vàng ruộm, màu lông đỏ tía, cái đuôi cong như cầu vồng, cổ cao, mắt sáng, cái màu xít đỏ tươi. Bu bảo gà màu cờ hay bị che mắt nên chọn con gà trống màu xít. Thả ra lúc nào con trống trong chuồng cũng đuổi con non chạy té tát một vòng để thị uy. Con non biết điều, đứng ăn luôn giữ khoảng cách. Mắt nó láo liên nhìn con đầu đàn hậm hực nghĩ. Tốt mái hại trống chứ báu gì mà ông giữ. Nay mai ông mắt mờ chân chậm thì mấy em mái non lông bóng như tơ này của tôi hết. Mấy con gà mái già chân xồ vảy, lông sơ xác, dáng nặng nề như hũ nước, nhưng nuôi con khéo. Từ lúc xuống ổ đến lúc tách mẹ vẫn nguyên đàn, chẳng như mấy con mái non. Dẫn con đi ăn, có khi mải liếc chai mà để con kêu lạc khản cả giọng mẹ. Bu tôi vẫn nói, đồ mẹ quạ tha, quạ mổ. Sáng thả ra, mỗi con ăn một diều thóc no nê rồi rủ nhau ra vườn cam của thầy, bới thêm giun dế và đú đợn ngoài ấy. Mãi đến lúc mặt trời lặn mới về ăn bữa tối để lên chuồng ngủ. May ơi! May! Tôi chạy ra. Bu chị dặn tôi mang thóc sang. Bu chị mua cho gà. Mỗi vụ gặt, Bu mua thóc không ngon cho gà ăn. Khi nhiều nhà còn chưa đủ ăn thì nhà tôi không bao giờ lo thiếu. Bu tần tảo đi chợ, mùa nào thức ấy. Nhưng Bu rất tiết kiệm, luôn nhắc tôi phải biết quý những gì mình vất vả làm ra mới có được. Nhà tôi có 5 chị em, êm ải với bà nội nữa là 7 người. Chỉ đủ ăn là may lắm rồi. Những bữa ăn có thịt là một điều xa xỉ. Một năm chỉ khi Tết đến tôi mới được ăn thịt gà. Ăn một miếng thịt thì cái thơm, cái ngọt ở trong mồm mấy ngày chưa chịu bỏ đi. Trước ngày cưới mấy hôm, chồng tôi chở tôi xuống chợ huyện. Tôi ngồi sau người ấy, im thin thít như hạt ngô mới bị vồi xuống hốc đá. Người ấy cầm tay tôi mà đặt vào lưng. Tôi nhìn mái đầu đã lốm đốm sợi bạc của người mà tôi gọi là chồng. Người ấy đưa tôi vào một quán cơm để ăn trưa. Đó là nơi sang trọng nhất mà lần đầu tiên tôi được biết. Ông đầu bếp dưới xuôi, múc muỗng cơm vào chảo, vẩy nước nguội, đánh tơi ra như êm vẫn đánh sôi ấy. Lửa to như thanh nứa khô cháy lép bép, lửa liếm vòng quanh đáy chảo. Chờ mỡ già, ông chủ thả vào đó một củ hành khô đập dập. Khi hành chuyển sang màu cánh gián mới cho cơm vào. Chẳng lấy muôi gỗ mà đảo như êm tôi, mà ông ấy dùng bàn tay to như hộ pháp, cầm tay chảo hất lên. Những hạt cơm lăn đều, vừa đủ giòn, vàng ruộm, nhưng bên trong vẫn mềm. Ông đổ cơm ra đĩa, rồi lại phi hành thơm nhức mũi, đổ trứng thái hạt lựu vào, đổ cả những hạt đo đỏ mà sau này tôi mới biết. Đó là lạp xưởng.
cũng thái hạt lựu, đảo cho săn lại, sau đó đổ đĩa cơm khi nãy vào. Ông ấy lấy cây muôi gỗ dài, giống của em tôi mà vén cơm ra xung quanh, để chừa lại ở giữa chỉ bằng cái chôn bát, đổ nước mắm vào giữa. Khi nước mắm đặc lại, đủ xém nhức mũi thì mới đảo đều. Đĩa cơm thơm phức, những miếng lạp xưởng quăn mép vì qua lửa già, dịn mỡ đỏ hồng. Lần đầu tiên tôi được ăn một thứ cơm ngon đến chừng ấy. Tôi nhâm nhi từng hạt một, chỉ sợ nó hết. Mấy lần muốn xin người ấy, hay là tôi không ăn nữa, tôi gói mang về cho bà nội, cho êm. Nước mắt tôi muốn bỏ ra mà vỡ trên khóe mắt. Trưa bố về, tôi nói với bố, có hàng xóm mang thóc sang. Bố nói, đấy là cô Tám, nhà ở đầu xóm, sống với đứa con gái bằng tuổi em Dũng của tôi, 14 tuổi. Cô Tám là chị của một bầy em 5 đứa. Cha mẹ mất sớm, cô nuôi các em lớn. Lo hạnh phúc cho các em thì đã hơn 40 tuổi. Cô nghĩ cứ ở thế để hương khói cho cha mẹ và chăm sóc các cháu. Mỗi lần đi đám cưới con một cô bạn thân, các bạn cô gán ghép cô với một ông đại tá về hưu. Cô ngượng ngùng chối đầy đẩy. Nhưng các bạn cô, các em cô, mỗi người nói một vài câu. Cái khát khao có một đứa con cho riêng mình đã từng đêm giải vỏ cô. Ở cái tuổi 42, cô Tám mới lấy chồng. Ông đã có vợ, một người vợ hơn ông 8 tuổi. Cô Tám cũng biết điều đó. Vợ ông đè liền tù tì 6 đứa con gái. Ông lại là độc đinh. Việc lấy thêm vợ, sinh thêm con trai như là một điều tất yếu. Bà Liễu, vợ cả của ông, nhảy lên ghen tuông, nhưng cũng phải thua cái quy tắc trong dòng họ. Ngày cưới, cô Tám mặc áo nhiễu đỏ. Tuy đã lớn tuổi nhưng cô vẫn đẹp mặn mà. Tiệc xong khách khứa về hết. Ông đại tá dẫn cô vào chào bà cả. Em chào chị ạ. Cô khúm núm. Bà Liễu ậm ừ cho qua chuyện. Cả ngày cưới bà nói mệt nên không ra ngoài. Ông đại tá đưa cô về phòng. Ở cái tuổi 60, ông vẫn phong độ hơn người. Ông chồm lên người cô, hít hà cái hương con gái mà bà vợ hơn 8 tuổi của ông chưa bao giờ mang lại. Cô ngượng ngùng, ông hừng hực, cô ngã vào ông. Các người giỏi quá nhỉ, làm cái trò mèo ban ngày ban mặt thế à? Tao nói cho mày biết nhá, tao cưới mày về làm lẽ, không phải là để nhường chồng cho mày đâu. Bà Liễu đè lên người cô mà cào mà cấu. Cô tưởng ông đại tá sẽ cho bà cái tát này lửa, hay ít ra cũng đuổi bà về phòng vì cái tội phá rối. Nhưng không, ông đứng dậy, nhìn bà cả ấp úng. Tôi tưởng mình đã cho phép. Tôi cho phép lúc nào? Ông già rồi phải biết giữ cái thân. Ham hố cái ngựa ấy về rồi về ông bà sớm thôi. Đoạn bà nhìn cô đang rúm gió lấy chăn che thân, lũi vào sát tường. Tóc rối bù, mắt đỏ hoe run rẩy. Bà cả ngọt nhạt. Dì phải giữ lấy chồng ấy chứ. Chị em mình cùng chăm sóc, cùng hưởng hạnh phúc mới bền vững được. Bà lôi tuột ông về phòng. Cô Tám ê chề tủi cực. Sau ngày cưới, cô Tám đúng nghĩa làm người ở không công cho bà Liễu. Ông đại tá xót vợ bé, nhưng sợ cái uy của bà lớn nên không dám ra mặt bênh vực. Một tuần sau ngày cưới, cô Tám vẫn là con gái. Cô làm mọi việc trong nhà. Ông đại tá nhắm lúc vợ cả không để ý, chỉ dám khẽ vuốt tóc cô an ủi. Số tôi khổ, lấy được mụ vợ chả ra gì. Em chịu khó nhé, tôi sẽ có cách. Cùng lắm tôi sẽ đưa em vào miền Nam. Trong đó ngày tôi đi bộ đội được cấp đất trong ấy. Một buổi bà Liễu đi chùa, ông ở nhà với cô Tám. Cái hừng hực của ông với cô cháy thành ngọn lửa ngùn ngụt. Cô vẫn lặng lẽ làm mọi việc của một người ở không công. Hiếm họa có khi bà cả rủ lòng thương thả cho ông đại tá sang với cô một tiếng trong đêm. Bà vẫn ngọt ngào rằng, ông già rồi, phải biết giữ sức khỏe. Rằng hai chị em chúng mình phải cùng nhau chăm sóc sức khỏe cho chồng. Khi cái bụng của cô Tám lùm lùm, thì bà lấy lý do phải giữ cho cái tai khỏe. Bà cấm không cho ông sang phòng cô Tám nữa. Cô sinh con là con gái. Ông nom con bé được mấy bận rồi thưa dần. Cực chẳng đã, cô ôm con về nhà mình ở. Các em đùm bọc, hàng xóm đỡ đần. Con bé giờ đã 14 tuổi. Cha nó đã cùng cả nhà vào miền Nam từ khi con bé mới vài tháng. Con bé không biết mặt cha.
Cô Tám vừa là cha vừa là mẹ của con. Những người đàn ông như thế thật xấu Bu nhỉ. Đã không lo được cho vợ con, còn đa mang đèo bòng. Lấy chồng làm lẽ khổ thay. Đi cấy đi cày, chị chẳng kể công. Đến tối chị giữ lấy chồng. Chị cho manh chiếu, nằm không nhà ngoài. Bu, thế thầy con ở với mẹ hai bỏ Bu đấy thì sao? Bu chẹp miệng. Âu cũng là cái nghiệp kiếp trước Bu phải trả. Nghiệp gì mà nghiệp Bu hiền quá thì có. Người ta cũng là đàn bà, trẻ người non dạ. Không có liền ông bên cạnh thì sống làm sao? Tôi chịu cho cái lý do của Bu. Chẳng biết kiếp trước Bu tôi nợ ai. Kiếp này Bu vất vả thế. Thằng Dũng đi làm về, xách 3 con cá chê vàng ươm. Nó nói tát dưới mương. Cái dáng thư sinh của nó rắn giỏi hơn. Bu nói, để Bu làm cá cho. Cá chê có ngạnh sắc lắm. Lỡ đâm vào tay rất buốt. Làm cá chê phải bỏ cái hoa khế trên đầu nó đi thì mới không tanh. Phải lấy cho nóng tuốt sạch nhớt. Hai chị em đi hái khế về cho Bu. Bu cho cá và khế vào nồi đất, khéo léo vùi giữa những mảnh trấu đỏ rực, khéo leo lên cột gỗ đen nhức, rồi biến mất trong những chùm bổ hóng. Nồi cá sôi lịch trịch, mùi khế thơm phức. Thằng Dũng díu gian kể nó bắt cá như thế nào. Bu tôi cười, hàm răng hạt na nhưng nhức. Mày Bu nghỉ chợ, đưa con sang thăm bà ngoại mấy các dì nhá. Chị mày có đi không? Trời vẫn cần mẫn rót mực vào đêm. Tôi ngủ với Bu, nghe Bu kể chuyện thời con gái. Tôi ngủ một giấc tỉnh dậy. Bu vẫn cẩn mẫn phe phẩy cái quạt mo cho tôi ngủ. Tôi áp má vào ngực Bu, hít thật sâu vào lồng ngực cái tình mẫu tử. Mỗi chiều nhìn bóng Bu đứng cuối mảnh sân gạch, lùa cái lược sừng vào mớ tóc thoảng mồi bổ kết, lòng tôi thấy yên bình. Bu tôi từ bên nhà bà ngoại thằng Dũng về. Bu đi một mình. Thằng Dũng xin Bu ngủ ở bên đấy một tối, chơi đến chiều mai mới về. Bu mang về cho tôi một cái bánh đa dày vàng ruộm, thơm phức, rắc kín vừng. Bu bảo, Bu để đây nhớ. Hễ lúc nào thích ăn thì ăn. Chẳng phải đợi ăn cơm xong mới ăn. Đêm đói thì dậy ăn cơm, không phải ăn theo bữa nữa. Giờ phải ăn nhiều mới có chất, nuôi thêm một đứa con trong bụng nữa. Bà tới nghe tiếng Bu tôi thì bế cháu nội sang, bà khoe. Vợ chồng thằng Tuấn, con trai em mua nhà mãi tiện trên thành phố rồi bà. Thế bà lại lên ở mấy chúng hả? Ôi dào, phố gì mà nhà hoen hoẻn, chỗ ăn chỗ ị sát nhau. Em cứ ở đây, chả đi đâu sất. Đêm muốn ra ngoài thì cũng phải rón ra rón rén, y như buôn bạc giả ấy. Mà ngoài ấy rõ hay bà ạ. Cùng người là người nước mình cả, mà hỏi họ cấm bất nhời. Tệ tệ là... Bu tôi cười. Thì vưỡn, người ta chả có tiếng là dân thành phố đấy nhơ. Ngoài ấy thì đèn nhà ai nấy dạng, đâu như nông thôn mình. Tối lửa tắt đèn có nhau. Ba nay đi chợ chiều hả? Không, tôi dẫn thằng Dũng sang thăm bà ngoại nó bên Thái Bình. Chết chưa? Bà dẫn nó tiện sang đấy hả? Nhẹ, tôi không dẫn. Lại để nó đi một mình sao được? Bà tới liếc ngang như sợ ai nghe tiếng. Nhìn thầy thằng Hưng nho nhã thế mà, ai ngờ đổ đốn ra vậy. Bà tới nói thế, Bu tôi có vẻ không hài lòng. Với Bu, thầy tôi là một người nho nhã, có học thức. Mà có học thì nói gì cũng đúng cả. Như cái sự có vợ hai của thầy, Bu cũng nói là đàn ông 5 thê 7 thiếp, gái chính chuyên, chỉ biết một chồng. Thầy nó học nhất cái làng này đây nhơ, học hết lớp đệ tứ kia. Bu tôi tự hào. Bà tới chép miệng cong cớn. Rõ là văn chương chữ nghĩa bể bể, thần lờ nó ám thì mê mặc lòng. Tôi cười khúc khích, mặt đỏ lên. Bà tới nhìn tôi vóng vót.
Nhẽ tao nói sai phải không? Thầy mày nửa dại nửa khôn, đi theo con đĩ lỏ tôn. Bu tôi nhổ toẹt miếng nước trầu. Thì vươn, đàn ông thấy lờ lạ, như quả thấy gả con. Bà có nhõn vợ chồng con cái mày, nhà ngói, cây mít chĩnh trện rồi, để sức tang nghỉ bà. Còn cháu mình nữa chứ, cả như chỉ có bu con tôi thì cơm ăn mỗi bữa một niêu, tội gì bắt ốc cho rêu bám lờ. Bà tới bồng thằng cháu về đến hẳn ngoài ngõ, bu tôi mới dệu dã bước qua sân, tiếng thở ầng ọc của bu cào vào tim tôi dịn máu. Bà tới vô tình choàng tay chạm vào nỗi đau của bu tôi, nỗi đau như bị phanh xé từng mảnh, làm bu chới với, từ tướp như mặc một áo mỏng trong chiều đông cứng gió. Tối nay tôi không dám xin bu cho ngủ cùng. Bu lại đổ mẹ đỗ ra bới lạo xạo, nhặt bằng kỹ những hạt không ưng ý. Bu không dám cả nhìn tôi. Bu sợ cái đau, cái buồn của bu chạy sang tôi. Bu vuốt nhẹ nhàng vào bụng tôi mà nựng nịu. Giống bà ngoan nhơ, mai bà mua cá chép về nấu cháo em ăn. Bu đi cả ngày rồi, bu ngủ sớm đi. Sáng mai bu đi chợ, con ở nhà con nhặt cho đỡ buồn. Để bu nhặt, làm cái anh tương bẩn này, chỉ một người làm từ đầu chí cuối mới ngon. Tôi không biết có phải bu nói thật không, hay vì thương tôi mà bu nói thế ấy. Tôi vào nằm, thằng chồng con Thạch Sùng đang nằm sát cửa sổ, còn vợ nó ưỡn ẹo trên sát mái nhà tăng tắc vọng xuống. Không mang được bữa tối về thì đừng có động vào người con này nhé. Anh thử ra gian ngoài xem có mồi ngon không. Suốt ngày quanh quẩn trong xó, đàn ông gì rõ chán. Thằng chồng Tịnh không dám cãi một câu, nằm im rình mồi sát song cửa sổ. Thì ra dạy con từ thuở còn thơ, dạy chồng từ thuở nó chưa dạy mình. Gió từ vườn cam leo vào thổi sàn sạt nửa mặt chiếu hoa. Mùa gió đến rồi, mùa gió lại đi. Có những sự hiển nhiên lâu ngày bỗng trở nên khắc khoải, day dứt. Những mùa gió chất trên mái nhà, trong bản tôi, trên những phiến đá. Trong lòng tôi cũng có một miền ký ức chồng chất, đầy dần. Tiếng gió đưa tiếng khèn xuyên qua màn đêm đặc quánh. Tiếng khèn vụng về như đang thôi miên man giữa những đêm gió ồn ào ấy. Bỗng bị tôi phạt ngang, đứt lìa rụng xuống, lăn vào ống nứa, xóc lên thành tiếng đổ lênh láng dưới lớp đá răm cuối sân, nhoi nhói. Tiếng khèn ấy làm tim non nớt của tôi bỏng rát mỗi đêm. Ông chú của tôi gương mặt xù xì, mắt sắc nhọn, hàm răng có một cái răng bọc vàng, nghiến lại. Mày à, đầu mày là con rơi trong góc hang tối à? Thằng bộ đội biên phòng, nhà nó tận dưới xuôi. Mày dám ngồi trên lưng con ngựa để mà nó dắt từ suối về nhà đấy à? Đứa gái hư kia. Mày muốn cả cái bản này coi mày là cái máng lợn bỏ hoang, con lợn rừng lợn nhà nào cũng vục mõm vào được hả? Đứa cháu hư kia. Mày muốn đi theo nó, bước qua ngưỡng cửa nhà này, mày muốn đi học. Cái cặp đầy chữ của mày cũng chẳng bằng được cái giường có mùi nước đái trẻ con đâu. Mày đi học về, mày như cây tre già có hoa. Còn thằng trai nào muốn lấy cái tre già về nhà mình không? Con dê buộc dưới sàn nhà kia mình nhận rồi. Quả cau lá trầu đem cúng ma nhà rồi. Mày không cãi được đâu. Thằng chồng mày làm ra tiền nhiều như nước suối mùa lũ. Muốn chảy đi đâu là chảy thôi mà. Lời ông chú nói như đang đứng trước một mâm cỗ ngon mà không phải trả đồng nào. Uất ức trong tôi bừng lên như những vết cào nhói trong đêm. Trước ngày cưới tôi, cả bản say khướt. Gió say, đá say, trăng say. Những con dê say dần dật, nhảy chồm chồm. Tiếng khèn đêm ấy cũng ướt nhèm, ngả nghiêng vì say. Người ta mua em bằng vòng bạc, mua em bằng đàn dê, mua em bằng tiền như suối lũ đang về. Em may chăn nẹp đen, em dệt chăn nẹp đỏ, may gối tặng nhà chồng. Tiếng đau đau ấy như ngọn lửa bùng lên, cứ tạt ngang vì gió trong đêm. Anh là cơn mưa, luồn mây mang tới những mát rượi.
khi cầm tay tôi mà thắp lên ngọn đèn giữa căn nhà sàn 4 bề thông thốc gió. May, em phải học nhé. Chỉ có học thì ban ngày mới không phải cúi mặt trên nương, ban đêm không phải cúi mặt xuống chảo cám. Em hãy học cho giỏi, anh sẽ đưa em đi ăn kem Tràng Tiền. Kem ấy là ngon nhất thế giới luôn. Anh đưa em về thăm Bác Hồ. Học là con đường sáng duy nhất thoát nghèo. Em biết không May? Tôi đã ao ước những vạt ngô nhọc nhằn vươn lên từ khe đá là mắt anh, khiến màu xanh óng đổ đầy trên khắp bản tôi một mùa no ấm. Tôi đã uất ức muốn gào lên. Sao anh không có cách nào kéo em ra khỏi cái ngưỡng cửa này? Tại sao? Chỉ cần anh nói vì sao thì những ngậm ngùi kia hẳn đã vơi đi quá nửa. Chiều hôm qua ra lấy nước, tôi gặp bộ đội phong ngoài suối. Hay là em trốn đi May? Em về nhà anh, mẹ anh sẽ nuôi em ăn học. Tôi lắc đầu, anh thúc chân cho con ngựa vọt qua. Mày không nghe tôi vì tôi nghèo, mày lấy người ta đi. Lời nói như dao sắc cứa một nhát ngang bắp tay. Đêm tôi bất lực giấu những giọt nước mắt vỡ ra dưới gối lạnh toát. Tôi cũng như bố tôi, hàng đêm đối mặt với những cuộc vật lộn khốn khổ, cố làm bộ thản nhiên, sao vẫn nghe méo mó. Tiếng dế ri rỉ nơi cuối sân bỗng im bặt, tiếng xối nước ảo ảo. Bu là người rất tiết kiệm, bể nước mưa đã vơi quá nửa, tiếng xối xả gấp gáp như cố gắng đẩy một hòn đá to ngược dốc. Đêm nay gió quá, tôi ước gió về, mang cái uất ức của U tôi đi thật xa. Sáng Bu đã đi chợ, tôi dậy khi nắng đã xô cửa vào đến giữa nhà. Bu phần tôi một bát cơm nếp ăn với muối vừng giã lẫn lạc. Ngày mới về làm dâu Bu, tôi không bao giờ dám dậy sau 5 giờ. Chừng 1 năm sau thì Bu bảo, cứ ngủ đẫy giấc đi. Bu dậy nấu ăn sáng rồi đi chợ. Bu có ngủ được đâu. Em con mà biết là chết đấy Bu ạ. Bu cho chị ngủ thì chị cứ ngủ nhá. Chừng nào Bu mắng hằng hay. Từ đó tôi hư thân mà không quen dậy sớm nữa. Việc hàng ngày của tôi là chăm đàn gà, chăm vườn rau, vườn hoa, quét sân nhà sạch sẽ, giặt quần áo của 2 Bu con. Có khi Bu cũng tự giặt, vớt bèo nấu cám cho 2 con lợn. Tôi không thấy vất vả. Từ ngày tôi có chửa, Bu không cho xách nặng hay vớt bèo nữa. Bu làm hết. Bu lo cho tôi từng bữa ăn giấc ngủ. 2 Bu con cứ như vậy mà yêu thương nhau. Dù có như thế nào, khi Bu vẫn còn yêu thương tôi, thì tôi sẽ không bao giờ rời xa Bu cả. Tôi nghĩ như vậy. Trưa Bu về, mua cho tôi một cây mía, giống mía xương gà, mềm mà ngọt lịm. Bu mua rơm khô, người ta chở đến rơm vàng lịm, mùi thơm ngọt nưng nức. Cái cọc cũ chồng tôi đóng năm ngoái vẫn chắc. Bu tôi vừa gẩy những lùm rơm rối đều xung quanh cái cọc tre, dẫm chặt xuống. Khi gần hết, Bu khéo léo phủ một lớp rơm vàng đều xung quanh như một cái áo xinh xắn trên ngọn để che mưa. Cây rơm khô này đủ cho Bu con tôi đôn tới vụ sau. Bu sống mà không mất lòng hàng xóm bao giờ. Cơm ăn chẳng hết thì treo, việc làm chẳng hết thì kêu láng giềng. Bu vẫn thường dặn tôi, dao năng liếc thì sắc, người năng chào thì quen. Những chiều nghỉ chợ, Bu cho tôi đi cùng sang nhà hàng xóm chơi, kể về từng người cho tôi biết. Trong mắt Bu, chẳng ai là người xấu cả, chỉ là mình chưa tốt, nên người ta mới đối với mình chưa tốt mà thôi. Bu chưa bao giờ trách thầy, cũng không trách móc người vợ 2 của thầy. Bu chỉ nói, tại số Bu nó vậy. Em tôi tuy vất vả và không có con trai, nhưng ải vẫn thương. Tôi đã từng mong lấy được một người chồng như ải. Bà nội tôi cũng thương em tôi. 2 mảnh đời đơn chiếc cứ dựa vào nhau mà yêu thương. Những đêm mưa, tôi nhớ bà nội tôi, nhớ em tôi quay quắt, nhớ về bản nhỏ của tôi. Bản có một trạm y tế, người ốm ít khi xuống bản, mà mời thầy mo cúng để gọi cái vía mải đi chơi xa chưa về làm người mệt. Đàn trâu mùa đông
hay bị ma bắt vía mà lăn ra chết. Thầy Mo không biết cúng gọi cái vía con trâu. Thầy bảo chạy xuống trạm y tế mà gọi y sĩ. Người ta chạy xuống gọi y sĩ, y tá nhìn nhau lắc đầu. Chỉ biết chữa hết cái bệnh cho người thôi, không biết gọi vía con trâu đâu. Thế mà người ta nói to. Ây da, người trong bản cũng ăn rau ăn ngô. Con trâu của tao còn ăn nhiều rau hơn người đấy. Có khác gì nhau? Nói thế, biết thế, không cãi được. Thành ra trạm y tế chữa cho người thì ít, chữa cho bò thì nhiều. Trời mát hẳn thì thằng Dũng về đến nhà. Mặt nó đỏ bừng vì nóng. Bô nhìn nó, ánh mắt như cười. Sao con không ở chơi bên đấy mấy bà, rồi thong thả hẵng về có được không? Con về mai đi làm chứ. Con sắp đủ tiền mua xe đạp mới chưa bu? Chữa độ cũng có. Nó cười tít mắt nhìn tôi. Chị May đừng có tị với em nhé. Chị mà thèm tị với mày à? Bu nhìn thằng Dũng. Nó đã trưởng thành thật rồi. Con tắm ủ đi, rồi ăn cơm chẳng đói. Bu nhìn nó, xót xa như núm ruột của chính mình. Gió làm mát những vầng khói tỏa tròn từ mái bếp nhà tôi. Nửa đêm tôi giật mình tỉnh giấc. Tôi cảm thấy có ai đó đang mơn man những ngón tay trên da thịt mình. Tôi nghe rõ cả tiếng hơi thở mềm mại như gió. Tôi muốn đưa tay lên để tận hưởng cái cảm giác ấy. Nhưng sợ nó biến mất nên tôi nằm im. Tôi vẫn nghe gió ào ào thổi từ vườn cam, sàn sàn qua cửa sổ. Chẳng phải mơ, cái dịu dàng ấy vuốt lọn tóc mướt mồ hôi của tôi. Một hơi thở sát vào mặt, nhưng rồi hơi thở ấy lại chạm khẽ vào bụng tôi. Lần này thì tôi tỉnh hẳn. Anh, sao anh về lúc nửa đêm thế? Tôi thì thào. Xe hỏng dọc đường nên chữa gần nửa ngày mới xong. Anh khẽ thôi cho Bu ngủ. Chồng tôi cười. Bu không dậy mở cửa thì làm sao mà anh vào nhà được. Ngủ như mẹ con em thì người ta khiêng ra vườn cam để ấy. Anh ăn gì chưa? Anh có đói bụng không? Em dậy nấu tạm cái gì cho anh ăn nhé. Anh ăn rồi. Mà đói thì anh tự dậy nấu. Ở nhà Bu vẫn bắt em nấu cơm à? Không, Bu thương em lắm. Tôi quên mất rằng đứa con vừa thúc ngang bụng tôi là lý do mà tôi được Bu tôi và chồng tôi thương. Đứa con đã nằm trong bụng tôi 7 tháng rồi. Nhiều lúc tôi vẫn ngỡ đó là một giấc mơ. Ước gì con cứ nằm mãi trong bụng để những ngày hạnh phúc này đừng bao giờ rời xa tôi. Tôi bỗng thấy xấu hổ khi cái ý nghĩ ấy vừa lướt qua. Đúng là cái đầu như con trâu trong góc buồng tối. Em có đói bụng không? Chồng tôi hỏi ngược lại. Hay là tôi cứ bảo đói nhỉ? Tự dưng thèm cái cảm giác muốn được người khác yêu thương quá. Em không đói. Nghĩ trong bụng thế nhưng tôi lại nói khác. Cũng vì từ nhà em tôi và mấy năm về làm dâu của Bu, tôi chưa thấy đàn ông về nhà chiều vợ mình như thế bao giờ. Bàn tay chồng lại khẽ đặt lên bụng tôi mà xoa xoa dịu dàng. Tôi nằm áp sát cái bụng tròn ồm của mình vào lưng chồng. Ây chà, thầy có làm gì đâu mà con đạp vào lưng thầy thế? Tôi thích thú với cái cảm giác hạnh phúc bất ngờ này. Tiếng thở nặng nề của chồng tôi mệt mỏi, đều đều. Chồng tôi đã ngủ say. Tôi tỉnh hẳn và không ngủ lại được nữa. Con gà trống chuồng gáy những tiếng dài khỏe khoắn, dứt khoát và uy lực. Bao giờ con trống non cũng gáy sau. Tiếng gáy vang nhưng chưa dài, như dè chừng, như hậm hực. Tôi chạm vòng tay ôm lấy lưng chồng. Cảm giác hạnh phúc cứ len lỏi. Tôi cười một mình. Giấc ngủ trốn đâu mất, mãi không về. Mùa này trên bản tôi đang là mùa giã cốm, lễ hội Kin Lẩu Khẩu Mẩu. Bản chọn một ngày đẹp trong tháng, mời Mo về cúng làm lễ rước thần lúa về bản. Những cô gái được cử ra đồng vào buổi sáng tinh khôi, khi những hạt nếp còn ngậm sương, cắt cả lá và bông còn thơm ngát hương đất trời mà mang về bản. Khi đi và về, ai hỏi cũng sẽ im lặng, thể hiện lòng tôn kính với mẹ lúa. Những bông lúa được dâng lên cúng các trâu, thần rừng, thần đất,
thần núi, thần cây. Xin thần ruộng về ăn hạt lúa mới. Xin thần nước về uống chén rượu ngọt. Xin thần rừng về bốc miếng thịt lợn thơm. Xin thần đất về ăn hạt cốm mới giã. Xin phù hộ cho bản những mùa sau bông lúa chĩu hạt, nặng cum đầy xả gióng, xòe như hoa. Những bông lúa mới được nướng đều tay khéo léo. Khi những hạt chớm nứt, dậy mùi thơm thì cho vào giã. Những hạt cốm dẻo, thơm nức được bọc trong lá rong xanh, cúng thần linh và tạ ơn trời đất là nghi thức cuối cùng trong buổi lễ. Những đồ cúng được chia cho dân làng, cầu mong một vụ mùa no ấm. Sau phần lễ là phần hội như nhảy sạp, múa xòe, ném còn, kéo co, gắn kết dân trong bản như những đốt ngón tay. Tối những trai gái trong bản tập trung đến giã cho nhà nọ, xong sang nhà khác. Những đứa trai không cần ăn, vừa giã cốm vừa nhìn sang đứa gái. Má đứa gái mọng như táo chín, những con mắt nhìn nhau bẽn lẽn. Giã xong cốm rồi mà tiếng khèn gọi bạn khuya vẫn réo rắt bồi hồi. Giấc ngủ của tôi đến vào lúc gần sáng. Ấy là tôi đoán vậy, vì đã nghe con gà gáy mấy lượt, các lượt gần nhau hơn. Tôi đặt tên cho nó là giấc ngủ hạnh phúc, vì không phải thấp thỏm lo dậy sớm. Ngủ đến lúc cái nắng tràn vào cửa cũng không sao. Bu tôi vẫn nói, cứ ngủ đẫy mắt hạng dậy nhơ. Ấy là con nó muốn ngủ. Ngày xưa Bu còn ngén ngủ cơ, nằm đâu cũng ngủ, chẳng cần chăn chiếu gì sất. Đang say thóc, gục vào cần say mà ngủ. Bu dặn thế, nhưng mỗi sáng tiếng gà mổ nhau, tiếng lợn réo rắt đòi ăn. Vườn rau đầy sâu ăn lá, vườn hoa đang nở, ánh nắng ngập tràn, nhịp sống bình yên mà hối hả. Cuộc sống tươi đẹp thế mà dậy muộn thì tiếc quá, nên hôm nào tôi cũng dậy để tận hưởng nó. Mỗi lần dậy muộn, tôi lại nghe như lời êm. Lấy chồng rồi, không được ngủ trước người già, không được dậy sau người già. Bu thì bảo, cứ ngủ no mắt, hẵng dậy, Bu dậy nấu ăn sáng cho. Có hôm Bu xoa bụng tôi mà cứ dặn từ tối hôm trước. Mai dậy thì hai mẹ con thong thả ra chợ mấy Bu. Bu đợi chị ra, hai bố con ăn bánh đúc nhá. Miếng bánh đúc giòn, có lạc bồi và béo ngậy, làm tôi thích mê. Bu vừa ăn vừa nhìn tôi mà cười. Cái cỏ là cái cỏ kia, ăn cơm nhà dì, uống nước nhà cô. Đêm nằm thì ngáy o o, chửa đi đến chợ đã lo ăn quà. Đây là hai bố con mình đây nhá. Vài năm nữa, bố ở nhà bế em, chỉ đi chợ. Mình làm ra tiền, mình ăn. Cứ thách anh nào dám nói. Sáng nay khi nắng đã sộc vào nhà như đòi nợ, tôi mới dậy vì thấy im ắng quá. Dũng đã về nhà nó, tôi không thấy chồng đâu. Dậy ra ngoài, hai con lợn đã no căng bụng, đang nằm ụt ịt nói chuyện tầm phào. Lũ gà đã ăn no, đang rúc rích ngoài vườn cam. Con gà trống đầu đàn cưng nựng mấy con mái tơ lông vàng ươm. Mấy con mẹ già nheo nhóc đàn con, vừa bới mồi từ đám lá mục, vừa đề phòng diều hâu. Có con mái tơ đẻ sớm nằm im trên ổ. Anh trống non đứng dưới gật gù cái đầu động viên. Bu nó cố lên nhá, tí bới được giun, tôi ăn no rồi tôi cho. Con gà mái ức quá, hét vào mặt cái thứ chồng bất lương. Cục tác, vừa đau vừa rát, đồ đàn ông ác. Tôi chắc con trống bị con mái non chửi cho bạc mặt. Nó te tái, đỏ mặt lên, nhảy xuống, cung cúc ra vườn để mặc con trống non chạy sau nịnh bợ. Nhiều lần tôi để ý thấy nó có gì ăn, làm mời gọi ngọt nhạt, tử tế lắm. Khi gà mái le te chạy ra, thì miếng mồi đã nằm gọn trong rìu của nó rồi. Khổ thân gà mái, tự dưng vác xác đến, cho nó đạp xong vừa mất sức, lại vừa nhịn đói. Nên nhẹ dạ cả tin là nguy hiểm lắm.
Gà mái tơ mới đẻ con so vừa chạy vừa nghĩ thế. Làm cái việc không tốt chỉ được một lần là mất lòng tin thôi. Ngay cả loài gà khi nhận ra bị lừa thì đã bẽ bàng tủi hổ, dại dột nên cứ phải nuôi con một mình. Dắt đàn con thơ mà hậm hực nhìn thằng chồng ve vãn lũ gà mái non tơ ngay trước mặt mình. Vườn rau đã được tưới, một màu xanh mỡ màng của luống cải canh mơn mởn, hành ba chài một luống vừa, rau diếp, rau thì là. Tôi thích chồng nhưng ăn không hết. Bu hay gọi cho bà tới ăn cùng. Chồng tôi đi vào nhà, tay cầm một cái nôi bằng tre xinh xắn. Tôi thấy chồng mang ra cọ sạch sẽ rồi phơi dưới nắng. Đây là chiếc vòng bạc anh mua cho con. Một chiếc lắc tay bé xinh xắn. Tôi đỡ lấy. Cảm ơn anh. Chồng nhìn tôi khẽ cười. Con có làm em đau không? Nó đạp mạnh thế cơ mà. Tôi cũng cười theo. Không, chỉ nằm nhiều nó khó thở thôi. Tôi thấy trong ánh mắt người đàn ông của tôi ấm áp và bao dung. Anh đã cười với tôi. Những lo lắng, tủi hờn của tôi bị nụ cười của anh làm mềm ra. Nụ cười trong vắt, sáng bừng. Nụ cười ngọt hơn nắng, mềm hơn nước, đủ tưới cho nỗi buồn mấy năm của tôi bừng lên tươi tắn. Anh dở những chiếc áo bé xíu đã được tôi giặt sạch sẽ, bu gấp gọn để trong chiếc làn đỏ, sẵn sàng chào đón đứa con đầu lòng của tôi. Chồng tôi nhìn những thứ đồ xinh xẻo ấy, khiến tôi thấy một màu xanh óng, đổ đầy niềm hy vọng về một mái nhà ấm áp. Niềm tin mà ngay tối hôm qua thôi, mỗi lần nghĩ đến những vết cào nhuốm máu, tôi thấy tim mình lỗ chỗ, những mảng chằng chịt vết thương. Những vết thương làm cho một hy vọng mong manh cũng không thể đâm chồi. Anh không biết lưng tôi đã lên sẹo vì những vết cào. Trưa Bu quẩy ánh nắng giữa thu từ ngoài chợ về đổ đầy gian bếp nhỏ. Bu sai chồng tôi thịt một con gà. Con gà này lú mề chẳng biết đẻ gì sất. Mấy lần Bu định thịt mà nhà có 2 Bu con ăn không hết. Trong thúng của Bu có một chai rượu nuốt lá chuối. Chồng tôi ít uống rượu. Thầy có về đâu mà Bu mua rượu cơ chứ? Nhát thầy về. Bu nói chắc như đinh đóng cột. Sao Bu biết? Tôi lẽo đẽo theo sau Bu hỏi. Mày là dỗ bác Hinh. Bác Hinh là anh trai của thầy tôi. Thầy Bu tôi rất coi trọng việc dỗ chạp. Tôi nhặt rau. Bu ngồi xuống cạnh tôi, tay sờ bụng tôi. Em ăn thịt gà rang hay luộc? Bà nội bảo thầy em rang với nghệ nhá. Không ăn gừng nữa, nóng lắm. Thầy sang ông Nghé lấy nhôi về giặt cho em rồi hử? Nhõn bà có cháu chắc lúc nào cũng nói chuyện y như nó biết nghe không bằng. Thằng thầy mày, nó chẳng biết nghe đấy nhơ. Đã không biết còn nói, bù lại tát cho hết vẩu bây giờ chứ lị. Em bà nhỉ? Con Mốc chạy ra, thầy tôi về đến ngõ. Bu nhìn thầy. Thầy thằng Hưng đã về đây như. Con chào thầy. Thầy nhìn tôi. Nghỉ đi con, bụng to thế rồi, ngồi ghế cao lên chứ. Thầy lúc nào cũng nói nhẹ nhàng và hiền như vậy. Không ai biết khi nào thầy giận. Bu tôi chắc vì những lời ngọt ngào ấy mà mặc định. Người có học như thầy thì nói điều gì cũng đúng. Bu đã từng một mình nghe tiếng cười cợt của những người đàn bà góc chợ. Những thì thào quật vào Bu còn độc địa hơn cơn bấc lạc mùa, hơn con rắn xanh mùa đẻ. Những cơn bấc lạc độc địa ấy, Bu tôi đổ vào cối xay như những hạt đỗ hàng ngày Bu làm tương. Vòng cối xay nghiền nát những độc địa. Thầy trong mắt Bu, vợ chồng tôi và vợ chồng cô Mùi vẫn vẹn nguyên sự tôn kính. Có cái lỗ hổng trong lòng Bu dần tứa lên những mảng mây màu hồng. Nước mắt Bu không chảy nữa, dù mùa vẫn còn gió. Bữa trưa của cả nhà tôi, giữa trời heo heo của tiết chớm thu, thầy cẩn thận gỡ bỏ xương, đặt vào bát Bu một miếng thịt. Khi nghe Bu nói, mai thầy có ngược thì bắt con gà béo mang lên, thịt cho thằng Dũng ăn nhá. Nhà mình khôi gà ra ấy.
Bu rót đầy rượu vào cái chén hạt mít của thầy. Tự dưng tôi thấy mặt mình đỏ lên. Lạ thế chứ. Cái đùi này của em nhớ. Tôi thấy mình được yêu thương thực sự như giữa những người ruột thịt. Bu chiều may thế. Hay chưa? Nó là con tôi. Nó lại sắp sinh con cho anh đấy. Không chiều nó, nhẹ chiều anh phải không? Con mốc nằm gác cái mũi đen ướt mềm lên hai chân trước. Nắng vẫn hong vàng mẹ đố của bố tôi. Một cảm giác bình yên quá đỗi. Cuối tháng trời tối như ai cầm lọ mực mà đổ vào đêm. Gió heo may se sắt từng cơn. Vườn cam xã Đoài của thầy đã treo những quả vàng ửng mọng nước từ những cây bói. Giọt vàng như mật ong. Bổ một quả cam ngoài cửa trước. Hương thơm nức bay vào ngọt lịm cả ba san, hai buồng trong nhà. Tôi nặng nhọc với cái bụng gần đến ngày sinh. Chồng tôi đã nghỉ hẳn ở nhà để chờ tôi nằm ổ. Lúa chiêm ngậm sữa nặng trĩu ngoài đồng. Bu tôi vẫn đi chợ, cẩn mẫn như một con ong. Mớ tóc dài của Bu đã có nhiều sợi bạc, được quấn gọn gàng trên đầu. Áo nâu non sờn vai. Đôi thúng hàng ngày theo Bu đi chợ, đựng cả bốn mùa gió sương, nắng mưa. Cái đòn gánh lên màu nâu bóng. Chỉ có tình thương của Bu với tôi là vẫn ăm ấp đầy. Hàng ngày tôi vẫn mong ngóng mỗi khi Bu gánh cả hương thu dịu dàng về với tôi trong những buổi trưa. Tôi ra vào trông ngóng. Tôi ho và sốt từ tối qua. Bu để tôi ngủ với Bu ở gian ngoài. Nửa đêm hay bất cứ lúc nào Bu thức giấc là bàn tay lại khe khẽ đặt lên trán tôi lo lắng. Tôi nằm im, Bu choàng tay qua tôi. Tôi không dám cụm cửa, hơi thở tôi nóng hầm hập. Bu cũng thật khẽ như sợ tôi tỉnh giấc. Bu ngồi dậy, cúi sát mặt tôi. Một giọt ấm nóng rơi vào má tôi, bỏng rát. Những ngậm ngùi của tôi vơi đi, những chao chát trong ánh mắt của tôi tan ra. Tôi giấu những giọt nước mắt từ sâu thẳm bỏ ra rớt xuống gối. Bu chườm khăn khắp người tôi. Tôi sợ chỉ khẽ cựa mình, cảm xúc trong tôi sẽ ảo ra vỡ trong đêm. Bu vuốt những lọn tóc mướt mồ hôi mà thì thầm thật khẽ. Tội nghiệp con tôi. Bu giã 5 lá cây dấp cá và nhỏ nồi, vắt nước hòa với đường cho tôi uống. Nhưng nửa đêm, cái sốt hầm hập vẫn làm thân xác tôi mệt mỏi, nhức nhối. Cái lạnh từ trong lạnh ra rất khó chịu. Cảm giác lạnh nhưng vẫn dịn mồ hôi. Tôi khẽ cựa mình, bất giác tiếng rên khe khẽ bật ra khỏi cổ họng khô khốc. Bu cúi xuống sát mặt tôi, áp má lên trán tôi khẽ thì thầm. Em mệt lắm phải không? Con khát nước. Bu bật dậy như một cái lò xo bị nén chặt vừa được thả ra. Để đây, Bu lấy ngay đây. Con xin. Tôi uống hết một ca nước. Bu nằm xuống ngủ đi, con không sao đâu. Bu cứ ngồi mãi thế. Thế hai Bu con cùng ngủ nhá. À, em bà muốn ăn gì không? Hay cố nuốt vài cùi dĩa cháo nhá. Tôi có ăn được gì đâu. Em đang đạp đây này. Thấy chưa? Cháo Bu vẫn ủ chấu trong nồi đất nóng. Không phải cùi lửa gì sất. Nhá, ăn nhá. Như đoán được là tôi không muốn Bu phải nửa đêm rút rơm đun lại cháo. Nên Bu mới nói một hồi. Tôi không muốn ăn vì bụng không có cảm giác đói và miệng đắng ngắt. Nhưng nếu tôi không ăn thì chắc chắn Bu sẽ không ngủ được. Nhưng Bu lấy ít thôi nhé. Ít chứ. Bu vội bước xuống giường như sợ tôi đổi ý. Bu cứ để con tự ăn. Nguyên nào, Bu bón cho. Nhiều thế Bu? Nhiều đâu, ít đấy nhơ. Bu múc vào cái loa to cho dễ xúc thôi mà. Tôi chẳng cãi với Bu vì Bu luôn có lý lẽ riêng. Vừa không? Nóng không? Bu cứ vừa cho tôi ăn vừa nói, vừa hỏi để tôi phân tâm mà không để ý lúc Bu xúc một thìa to. Chồng tôi thấy hai Bu con rì rầm thì dậy ra ngoài, ngồi xuống cạnh giường. Nhẹ sáng mai, con bé vẫn sốt, là tôi nhờ người võng vợ anh ra trạm xá nhơ.
Con không đi trạm xá đâu. Tôi hấp tấp cắt ngang lời bô. Không muốn ra trạm xá thì phải ăn hết từng đầy cháo. Chứ không thôi mai ra ngoài ấy hở. Bác sĩ tiêm tay cho thì bỏ bố cũng chẳng bênh được. Bố nói với tôi như dọa ông ba bị với một đứa trẻ. Nhưng bố đã thành công vì tôi sợ thật. Hay con vào buồng con ngủ nhé. Tôi muốn để bố ngủ một chút. Ngủ đây với bố. Đang yếu mà nằm cạnh hơi đàn ông là lâu khỏi lắm đấy. Tôi muốn cười vì cái lý lẽ của bố. Anh ngủ đi. Mai bố đi chợ thì dặn con bé nhớ. Bố giục chồng tôi đi ngủ. Bố khẽ đặt tay lên trán tôi. Nhẹ, em sợ tiêm nên mát rội đây này. Bố nói như reo lên. Tiếng gà sang canh lãnh loãng ăn vào đêm. Ở bản tôi mỗi khi có người ốm là thầy Mo được mời về gọi vía. Vía được gọi là khoắn vì vía đi chơi xa, mải chơi quên mất lối về. Mỗi vía đều tương ứng với một bộ phận trên cơ thể. Vía tai biết nghe, vía mũi biết ngửi, vía mắt biết nhìn. Vía nào đi chơi chưa về là bộ phận trên cơ thể sẽ bị đau. Vía ở xoáy tóc là vía chính, gọi là khoắn tôn. Nếu thầy Mo không gọi được khoắn tôn về thì chủ khoắn sẽ chết. Nếu cái tay đau là vía tay bỏ đi chơi xa. Mắt đau là vía mắt đi chơi quên lối về. Trước khi gọi vía, người ốm phải chuẩn bị một cái túi. Trong đó để một cái áo của mình, không dùng áo trắng. Một quả trứng gà luộc, một gói xôi, một con cá nướng. Nếu người ốm bình thường thì chỉ cần gọi một lần, vía sẽ tự về. Nhưng vía rủ nhau đi chơi xa thì người ốm sẽ nặng. Phải gọi vía 3 lần, dỗ dành khéo léo và lâu, vía mới về. Thầy gọi vía từ chân cầu thang. Người ốm phải ngồi im trên nhà, không được đi lại. Gọi vía người ốm, thầy Mo thường là nữ giới, vì đàn bà có sự nhẫn nại, chịu đựng. 30 vía trước mặt, 50 vía sau lưng, vía đầy hai bên mình, vía đừng đi chơi xa. Nhà đã chuẩn bị xôi cho vía ăn đường, trứng và cá cho vía ăn đường, vía đừng đi chơi xa. Vía về thì đừng đi nữa, mọi việc có con cháu lo. Sau bài gọi vía, thầy Mo sẽ hỏi, Chầu Khoản ơi, vía về chưa? Người ốm nghe thấy sẽ trả lời, vía đã về đủ rồi. Lúc ấy thầy Mo đặt túi bên trong của áo, trứng, cá nướng và xôi vào đầu giường của người bệnh. Việc gọi hồn vía lặp lại đến lần thứ 3 thì một người cao niên trong dòng họ đón lấy túi vía của thầy Mo, đưa cho người ốm đã ngồi sẵn trên giường. Xung quanh là người thân ngồi dưới sàn. Lúc này thầy mới cúng hồn. Khi đã mời được hồn vía về rồi thì phải cho hồn vía ăn ngon. Cái vía mới ở lại mà không bỏ đi chơi xa nữa. Mâm cúng gồm có gà luộc, xôi, bánh gồ, chuối tây, nước canh và 8 chén rượu. Mong hồn vía đừng đi chơi nữa, hãy ở bên mình. Nhà đã có đủ gà, xôi, đủ rượu. Thầy Mo đưa cho người bệnh ăn gà, xôi, cá và trứng. Người bệnh phải cố gắng ăn nhiều. Ăn nhiều thì hồn vía mới ở lại. Ăn ít hồn vía sẽ giận dỗi mà bỏ đi. Sáng khi mở mắt ra thì Bu đã đi chợ từ lâu. Tôi bớt sốt, nghe quanh mình vẫn còn mùi trầu thuốc của Bu. Mùi mồ hôi âm ấm và đầy ắp một mùi yêu thương. Nhà im lặng quá. Chắc chồng tôi đã cho lợn, gà ăn xong và đang tưới rau hay đi đâu đó. Tôi nhìn lên mái nhà. Căn nhà tứ trụ 3 gian 2 buồng chắc chắn. Công sức của Bu tôi. Một người đàn bà nhỏ bé mà đầy nghị lực. Bu tự tay thuê thợ làm ngôi nhà này. Ngôi nhà gỗ lim tứ trụ 3 gian 2 buồng, lợp ngói hương canh đỏ tươi. Ngày mới về làm dâu Bu, tôi đứng ngắm mê mẩn những thanh gỗ như có hồn. Điều kỳ lạ là bước vào nhà, một hơi ấm len lỏi khắp người khi mùa đông và như có luồng gió mát dịu khi mùa hè, khiến người rất thoải mái, dễ chịu. Bu giải thích cho tôi hiểu. Những cây cột này gọi là cột cái, là gỗ lim. Những cây vuông đỡ ngói kia gọi là dôi, cũng được xẻ ra từ gỗ lim. Cây to nhất được đẽo vuông vức
bảo nhẵn, đặt trên cùng kia là xà nóc, còn gọi là thượng lương. Thượng lương chạy dọc suốt theo chiều ngang nhà, đỡ bờ nóc chăm dui chui vào một nóc. Làm nhà, ngày đặt thượng lương là ngày quan trọng nhất, phải xem ngày tốt và giờ hoàng đạo. Nhóm thợ làm nhà này là một nhóm thợ lành nghề bên Thanh Miện, Hải Dương. Ngày đặt thượng lương, gia chủ biện một mâm lễ đầy đủ như gà, xôi, rượu thịt, trái cây, hoa và bánh kẹo. Thầy cúng làm lễ xong cây nóc, được toán thợ dâng lên. Một người con trai còn thanh tân, khỏe mạnh, sẽ trực tiếp nhận trọng trách đặt thượng lương. Cấm đàn bà được bước qua cây xà nóc và quanh quẩn ở đó lúc sắp đến giờ đặt nóc. Khi đặt nóc, bác thợ cả sẽ trực tiếp chỉ đạo đặt đúng giờ và đúng quy tắc. Những cái đế vuông kia được gọi là câu đầu. Câu đầu là một trong các dầm chính đặt trên đầu các cột cái. Hàng chữ khắc trên thượng lương kia, Bu cũng phải sang Nam định xin của một thầy nho có tiếng. Hàng chữ kia là chữ Hán, dịch sang chữ Nôm có nghĩa là tử vi tinh chính chiếu, phú quý thọ khang ninh. Có nghĩa là sao tử vi chiếu vào nhà nên được hưởng những điều tốt như phú quý thọ khang. Chữ trên thượng lương và câu đầu đều được dát vàng lá, nhẹ nhàng, mềm mại. Cây thượng lương nhà mình là gỗ đàn hương, một loại gỗ có mùi thơm rất đặc biệt, quý và hiếm. Ông ngoại là thầy của Bu, mua hộ bằng tiền đúng 1 năm làm lụng vất vả của Bu. Tôi khâm phục Bu vô cùng, một người đàn bà nghị lực mạnh mẽ và giỏi giang hơn người. Chồng tôi về mang cho tôi một đĩa bánh đúc Bu mới mua. Tôi ngồi dậy ra ngoài, nắng đã ngập tràn khắp nơi, đầu vẫn ong ong. Tôi nghe thấy tiếng bà tới mắng yêu thằng cháu nội, tiếng bò thong thả gọi con, tiếng móng trên con đường lát gạch đi qua ngõ nhà tôi để ra đồng. Vục một cốc nước lạnh lên mặt, tôi khẽ rùng mình nhưng sảng khoái và thấy khỏe hơn. Bé con trong bụng đạp khẽ như phụng phịu, như hờn dỗi. Tôi có cảm giác đói. Vào nhà, chồng sờ tay lên trán tôi khẽ reo lên: "Ô, hết sốt rồi, chắc sợ tiêm nên hết sốt đây mà." Tôi cũng cười, tôi nghĩ chỉ cần anh thương em thôi, em sẽ khỏe, không bao giờ ốm đau đâu, thật đấy. Tôi ngồi ăn bánh đúc, vị bồi bồi ngọt ngào ngấm vào từng thớ thịt. Tôi phải ăn, phải khỏe, cuộc sống này đẹp thế, không dành thời gian mà tận hưởng mà trân trọng nhau thì tiếc quá, tiếc thật chứ. Em nằm đây nhá, anh đun nồi nước lá để em tắm cho nhẹ người, Bu dặn thế. Chỉ tắm thôi, không được xông, sợ con nóng không chịu được ấy. Tôi buồn cười vì ý nghĩ ấy của đàn ông hơn tôi 30 tuổi. Tắm xong tôi ngủ một giấc thì Bu đã về. Mày ơi, mày, ra Bu cho quà nào. Quà cho tôi là một gói cốm được bọc trong lá sen. Những hạt cốm xanh như mảnh lưu ly thơm phức, tinh khôi dịu dàng mùi nếp non. Tôi hỏi Bu: "Ai đã nghĩ ra gói cốm trong lá sen hả Bu?" Bu cười: "Các cụ ngày xưa chứ ai." Nhà bà Toàn có một ao sen. Tôi có cảm giác sen vắt từ hạ sang thu. Lúc này thu lại gói hạ trong hương cốm. Hương bay theo từng làn gió nhẹ như tơ nõn lướt qua, làm không gian bỗng trong veo. Tôi muốn hít no cái mùi hương ấy, sợ nó bay đi. Bu nhìn tôi, một cái nhìn như cộng tất cả sự yêu thương của bà tôi, em tôi, ải tôi. Bu đặt quăng gánh xuống bậc thềm, ôm tôi vào lòng. Tôi nghe thấy mùi trầu thơm, mùi áo nâu bạc vai, mùi của cả những giọt nước đang bỏ ra ngoài khóe mắt tôi, thật mặn mỏi. "Đừng ốm nữa nhá, bù xót ruột lắm."